Tỷ tỷ, Mộc Nhã. Mộc Nhã, người thật to gan. Tỷ tỷ, ta dẫn vương gia tới đây chỉ để nói cho người biết ta không sao rồi. Ngươi không cần làm dược dẫn nữa. Ngươi đang chỉ thái y, e là không qua khỏi đêm nay. Ngươi đồ độc ác, tại sao phải làm như vậy? Gã đàn ông tệ bạc, ngươi hãy nhìn cho rõ, ta trong sạch, ta đang cứu hắn, trong sạch. Ngươi giam cầm chỉ thái y trong khuê phòng 2 ngày 1 đêm, trai đơn gái chiếc, còn nói trong sạch. Đều tại Yên Nhiên thường xuyên phát bệnh, làm hỏng chuyện tốt của tỷ tỷ và vương gia. Tỷ tỷ mới là người dục cầu bất mãn, hành vi sai trái, sao có thể trách nhị phu nhân? Rõ ràng là phu nhân chắc nết. 2 năm nay lén lút không biết đã câu dẫn bao nhiêu người. Tiện nhân, ngươi dám cự tuyệt sủng hạnh của bổn vương, thì ra là dưới váy có vô số người hầu hạ. Luật pháp Long Quốc chúng ta, nữ nhân tư thông phải bị diễu phố và dìm lồng heo đấy. Còn hơn thế nữa, phu nhân thân là vương phi, theo luật phải bị lăng trì xử tử mới đúng. Ta không tư thông, người tư thông là tiểu thiếp của ngươi. Ta giam cầm Chỉ Trung Vân chỉ là để cắt thịt hắn, làm dược dẫn. Tiểu thiếp của ngươi giả bệnh. Ngươi cái đồ không biết xấu hổ, đến bây giờ còn muốn vu oan Yên Nhiên. Vương gia bớt giận, tỷ tỷ đối với thiếp có ân tặng thuốc, hãy để thần thiếp thay. Tỷ tỷ nhận tội chịu phạt. Không cần, nàng tự gây ra họa, tự nàng gánh chịu. Người đâu? Ban Bạch Lăng. Hoàng thúc vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Hoàng thúc, người đã đến, chuyện này là sao? Cháu sơ suất, để tiện nhân này ám sát Chỉ thái y, làm trì hoãn bệnh tình của hoàng thúc. Cháu đang chuẩn bị ban cho nàng được ngỏm, hồ đồ. Vương gia thứ tội, tỷ tỷ không cố ý hạ Chỉ thái y, khiêu khích tranh chấp giữa hai phủ. Nhưng tỷ tỷ dù sao cũng là vương phi, hãy để thần thiếp thay tỷ tỷ chịu phạt. Chuẩn tấu, ngươi tự mình cầu xin, bát gia chiều ý ngươi. Hiện tại một mạng đền một mạng, cứu mạng. Hoàng thúc tha mạng, Yên Nhiên nàng ấy tốt bụng. Tốt bụng? Bát gia còn chưa lên tiếng, một tiểu thiếp đã định tội vương phi, tâm tư độc ác như vậy. Cảnh vương chẳng lẽ ngài không nhìn ra sao? Xem ra lời đồn đại bên ngoài chuyện Cảnh vương sủng thiếp diệt thê không phải lời đồn vô căn cứ. Chất nhi chỉ luận đúng sai, sẽ không thiên vị. Cảnh vương phi, ngươi thấy thế nào? Nếu chỉ luận đúng sai, hạ Yên Nhiên nói sai, nên đánh nát miệng nàng ta. Người đâu? Tắt miệng. Dừng tay. Đây là Cảnh vương phủ, bát hoàng thúc vượt quyền như vậy, phụ hoàng ta sẽ không đồng ý đâu. Phụ hoàng ngươi không đồng ý, vậy ngươi bảo hắn đích thân tới nói với ta đi. Cảnh vương phi, nghe Trạch Nhi nói, ngươi từng cứu hắn một mạng, lần này ngươi có thể cứu Chỉ Trung Vân không? Có thể, hơn nữa chỉ có ta mới có thể. Nói bậy, ngươi có biết y thuật gì đâu. Ngươi Triển Bạch, đưa Chỉ Trung Vân về phủ, những người đi cùng cũng đưa về hết. Dạ. Vương phi mời. Ta tự đi được, ta tự đi được. Đứng lại, Chỉ Trung Vân có thể mang đi, vương phi phải ở lại. Người đâu? Giữ vương phi lại. Nếu như bổn vương nhất định phải mang đi thì sao? Vương gia, Chiến vương có danh xưng chiến thần, nắm giữ 70 vạn quân, bệ hạ cũng phải kiêng dè. Mộc Nhã, ta cho ngươi 2 ngày, nếu ngươi không chữa khỏi cho Chỉ Trung Vân, ta sẽ bắt ngươi quy án. Được, nếu ta cứu sống Chỉ Trung Vân, chứng minh được trong sạch của ta, ngươi phải đồng ý hòa ly với ta. Vương gia, mặt Yên Nhiên đau quá, để ta xem nào. Tiện nhân, để ngươi nhảy nhót thêm 2 ngày nữa, vị trí Cảnh vương phi này sớm muộn gì cũng là của ta. Cảnh vương phi, ngươi muốn xử người diệt khẩu sao? Ta có thể âm thầm giúp ngươi. Người quang minh chính đại sử dụng hung khí không ổn lắm đâu. Ta đang truyền máu cho hắn, hắn mất máu quá nhiều. Ngươi đang nghĩ gì vậy? Dừng tay. Ngươi quả nhiên là muốn mượn cớ chữa bệnh để hại người diệt khẩu. Ngươi nói bậy bạ, ta đây đang chữa bệnh. Vũ khí thế này còn nói là chữa bệnh sao? Xem ra không dùng hình với ngươi thì ngươi sẽ không nói thật. Ngươi muốn làm gì? Buông ta ra. Dừng tay. Bát hoàng thúc, ngươi lại muốn lo chuyện nhà của ta sao? Bệ hạ tiến cử Chỉ Trung Vân chữa bệnh cho ta, vậy thì Chỉ Trung Vân không còn là chuyện nhà của ngươi nữa. Ngươi, Lăng Thiên Hạo, ngươi la lối cái gì? Ta có hại người hay không?
Đợi Trì Trung Vân tỉnh lại sẽ rõ. Ngự y đều đoán chắc Trì Trung Vân không qua khỏi. Một thôn phụ quê mùa như ngươi thật sự có thể cải tử hoàn sinh hay sao? Đúng vậy, ta có thể. Khẩu khí lớn đó. Nếu ngươi thật sự có thể cứu sống Trì Trung Vân, mỗi ngày ta sẽ quỳ 3 lần dập đầu 9 lần, tôn ngươi làm chủ tử. Được thôi. Sau khi hòa ly, có vương gia làm nô tài, ta thấy cũng được đó. Vô lễ. Thắp nhanh. Nếu trong vòng 1 nén nhang cô ta không cứu được Trì Trung Vân thì đem tiện nhân này lăng trì xử tử. Ngươi cho rằng những thứ quái dị này có thể cứu mạng được một người sao? Ngươi nghĩ cả trăm người của Thái Y viện lại không bằng một tiện nhân thích ra vẻ như ngươi sao? Thời gian đã hết. Trung Vân, ngươi tỉnh rồi. Ngươi thật sự khỏi rồi. Cảnh Vương Phi quả là thần tiên sống, có thể trong thời gian ngắn như vậy cứu người từ quỷ môn quan trở về. Lăng Thiên Hạo, ngươi, ta đã cứu sống rồi. Ngươi quỳ đi. Vô lễ. Ngươi nghĩ ngươi là ai mà cũng xứng để ta quỳ lại ngươi? Thôi được rồi, quỳ cũng đã quỳ rồi, chúng ta hòa ly đi. Mơ tưởng. Tuy ngươi đã cứu sống Trì Trung Vân, nhưng ngươi khó thoát tội che giấu gian tình, mưu sát Trì Trung Vân. Ta đã nói rồi, ta không hại hắn, còn chối cãi. Trì Trung Vân, nói đi, là ai đã hại ngươi? Là Chỉ Thái Y. Ngươi hãy yên nghỉ. Ta tin tỷ tỷ nhất định sẽ không cố ý hại ngươi. Người ta còn chưa ngỏm mà khóc cái gì? Ngươi đã dặn tôi đến Chiến Vương phủ, chẳng lẽ không phải để gặp Trì Trung Vân lần cuối? Ta biết Trì Trung Vân sẽ tỉnh vào lúc này, nên đã sai người gọi ngươi đến. Cái gì? Chỉ Thái Y may mắn quá. Tốt quá rồi. Trì Trung Vân, nói, là ai hại ngươi? Trung Vân, ngươi chịu khổ rồi. Đều tại Mộc Nhã. Con tiện nhân đó. Yên Nhiên, mau cứu ta ra ngoài. Mau cứu ta ra ngoài. Trung Vân, hiện tại ta không thể thả ngươi ra ngoài. Ngươi có nguyện ý giúp ta lần cuối cùng? Ta nguyện ý, cho dù là vì ngươi mà ngỏm, ta cũng nguyện ý. Ta biết ngươi sẽ nguyện ý mà. Mau nói, rốt cuộc là ai muốn hại ngươi? Là Cảnh Vương Phi. Ngươi, đồ đàn bà độc ác, sao vội vậy chứ? Nói, từ từ nói. Nói cho ta rõ ràng. Là Cảnh Vương Phi giam cầm ta. Ta mệt quá, té ngã trên đất, không may bị đao cứa bị thương. Chỉ Trung Vân, ta tốt bụng cứu ngươi một mạng, ngươi lại vu oan giá họa ta như vậy. Cảnh Vương Phi, đừng nói đùa nữa. Ta rõ ràng là được ngự y của Chiến Vương phủ cứu. Là Cảnh Vương Phi cứu ngươi. Ta sao? Sao có thể? Cho dù là cứu ngươi thì sao chứ? Ngươi giam cầm Thái Y đã là trọng tội, ngươi không thoát tội được đâu. Đừng hòng trốn. Theo bổn vương về. Ta không có tội, ta không sai. Ta không muốn theo ngươi về, ta muốn hòa ly với ngươi. Còn có tư cách gì mà nói hòa ly với bổn vương? Tay của nam nhân Long Quốc chúng ta là dùng để đánh thiên hạ, ngươi đánh nữ nhân là sao đây? Có lỗi trước. Đủ rồi. Đa tạ bát gia. Nếu bàn về đúng sai, vậy ta sẽ cùng tiện thiếp của ngươi tính sổ một lần luôn. Nữ nhân này cắt của ta 24 miếng thịt, phải trị tội gì? Yên Nhiên thật sự có bệnh, ngươi còn muốn hãm hại Yên Nhiên? Ta ăn nhiều lần như vậy, thịt của hắn làm dược dẫn cũng không phát bệnh. Không phải giả bệnh thì là gì? Nói năng vớ vẩn. Bệnh cũ của Yên Trác Phi không phải là giả. Hơn nữa, bắt buộc phải dùng huyết nhục của Vương Phi làm dược dẫn mới được. Cho Yên Trác Phi ăn thịt của ta sẽ hại Yên Trác Phi đó. Mộc Nhã, ngươi, cái tên này, mở to mắt nhìn đi. Ngỏm chưa? Bên ngoài dĩ nhiên không nhìn ra được, nhưng bên trong nhất định. Mau nói đi, căn bệnh này khỏi lúc nào vậy? Vương gia, nếu thần thiếp biết bệnh đã khỏi, sẽ không dùng Vương Phi tỷ tỷ làm dược dẫn nữa. Nghe thấy chưa? Yên Nhiên không biết thôi. Được, chuyện này xem như nàng ta không hay biết.
Vậy nàng ta tham ô 1.000 vạn lượng bạc ta để ở phủ, đáng tội gì? Sao lại có chuyện như vậy? Không tin thì gọi Triệu quản gia đến đối chất. Chỉ thái y chẩn đoán ra Yên Trác Phi đã khỏi hẳn, chắc hẳn sẽ không tái phát nữa chứ. Vương phi tỷ tỷ nói đúng. Yên Trác Phi nói ngươi lấy 1.000 vạn lượng bạc. Hiện giờ vương gia muốn xử tử ngươi. Vương gia ngoan quá. Những chuyện này đều do Yên Trác Phi làm, không liên quan đến ta. Yên Nhiên, thật sự là muội làm sao? Vương gia, xin người nghe thần thiếp giải thích. Số tiền này thật ra là Trinh quý phi muốn. Thần thiếp sợ vương gia lo lắng nên mới tự ý quyết định. Nếu thần thiếp lấy 1 đồng, nguyện chịu ngàn đao vạn kiếm. Số bạc cuối cùng quả thực là đã đưa đến chỗ Trinh quý phi. May mà không nói cho Triệu quản gia là ta đưa bạc để lấy lòng quý phi. Vậy thì ngươi cũng không nên tự ý quyết định chứ. Tự ý quyết định là chuyện nhỏ. Vấn đề là nàng ta rõ ràng biết số bạc của vương phủ đi đâu, vì sao còn muốn vu oan ta tham ô bạc của vương phủ? Thần thiếp lúc đó nhất thời hồ đồ. Nhất thời hồ đồ sao? Vậy 2 năm nay ngươi ngày ngày bớt xén ăn mặc tiêu dùng của ta, khiến ta suy nhược đến mức thập tử nhất sinh. Ta sớm biết ngươi sẽ lấy chuyện này bôi nhọ Yên Nhiên, nên đã sớm sai người đi điều tra chuyện này. Thẩm sát, nói kết quả điều tra của ngươi ra. Bẩm vương gia, bổng lộc và thuốc bổ của vương phi quả thực đều bị một số kẻ gian xảo trong vương phủ âm thầm lấy hết. Vương phi chưa từng nhận được gì cả. Cái gì? Vương gia, việc này Yên Nhiên hoàn toàn không hay biết. Bao nhiêu năm nay Yên Nhiên luôn nằm liệt giường, nào có nhiều sức để quản giáo đám nô bộc trong vương phủ. Yên Trác Phi mê man 2 năm sao? Việc lấy thịt ta làm dược dẫn, ngươi ăn trong mơ sao? Ngươi, cái đồ tiện nhân này, bây giờ sao lại trở nên đánh đá chua ngoa thế này? Đủ rồi. Ngươi nhất định phải khiến nàng ấy mất mặt trước mặt mọi người sao? Là ngươi mù quáng, không phân biệt phải trái, còn muốn trách ta độc ác sao? Rõ ràng là ngươi ép người khác. Ngươi, quy củ của cảnh vương phủ đúng là khiến bổn vương mở mang tầm mắt, đem những kẻ nô bộc đó mỗi tên đánh 30 trượng đuổi ra khỏi phủ. Khôi phục toàn bộ chi tiêu của vương phi ở vương phủ, nàng ngang hàng với bổn vương. Rõ. Còn Yên Trác Phi, Yên Trác Phi cấm túc 1 tháng để tĩnh tâm. Vâng. Thần thiếp nhất định đóng cửa sám hối, cho lui xuống đi. Vâng. Vậy thôi sao? Hồi phủ với bổn vương. Ta không về. Ta đã trừng phạt Yên Nhiên rồi, nàng còn gì bất mãn? Tôi muốn hòa ly với chàng. Chàng không chịu, vậy ta sẽ dọn ra khỏi cảnh vương phủ. Vớ vẩn. Bát gia, Long quốc chúng ta có luật nào quy định vương gia và vương phi phải sống cùng nhau không? Không có. Vậy chẳng phải là được rồi sao? Hơn nữa, ta sẽ tự tiêu tiền của ta. Thần tiên tỷ tỷ, Nhất Trạch. Thần tiên tỷ tỷ, sau khi người dọn khỏi cảnh vương phủ, định đi đâu? Tôi muốn mở một y quán, phát huy sở trường của mình. Ở Long quốc chúng ta, nữ tử đều ở nhà chăm sóc chồng con. Người lộ diện như vậy, bị người ta gièm pha thì sao? Vẫn hơn là ở trong phủ cùng đám nữ nhân đó đấu đá qua lại. Tỷ tỷ, người muốn nam nhân như thế nào? Nam nhân, đừng nói mấy thứ xui xẻo này nữa. Không sao, Nhất Trạch, người còn trẻ con. Tỷ tỷ, người có bạc để mở y quán không? Không có, số bạc mang theo đều bị nguyên chủ bù đắp cho tên cha nam rồi. Bây giờ lại liên lạc không được, phụ hoàng mẫu hậu lấy đâu ra bạc để mở y quán? Đem 500 cửa tiệm tốt nhất ở Nam Thành cho nàng ta chọn. Nếu không thích thì xây lại cho nàng ta. Cái gì? Vâng. Cái này Bát vương gia tặng cho người. Cái này. Vậy coi như Bát gia đầu tư đi. Từ nay về sau, hắn chính là kim chủ của ta. Kim chủ gì? Người có thể hiểu là đương gia chủ tử. Có một y quán khai trương. Có một y quán khai trương rồi. Thần tiên tỷ tỷ, khám chữa bệnh miễn phí 3 ngày.
tạo phúc cho bách tính, ân huệ khắp nơi. Mau đến khám bệnh nào. Cảnh vương phi này không chỉ y thuật cao siêu mà còn nhân hậu, đúng là người tốt. Không được, chúng ta phải đi xem thử. Có một y quán khai trương, thần tiên tỷ tỷ khám chữa bệnh miễn phí 3 ngày, tạo phúc cho bách tính, ân huệ khắp nơi. Mau tới khám bệnh nào. Chỉ cần ngươi uống thuốc đúng giờ là được. Cảm ơn đại phu. Cảnh vương phi, người thật tốt bụng. Người tiếp theo. Tránh ra. Đi đi. Các người muốn làm gì? Đường đường là cảnh vương phi, vậy mà lại lộ mặt ở ngoài, tự cam hạ tiện. Truyền ý chỉ của quý phi nương nương, đập nát nơi ổ ấy này, đưa vương phi đi. Dừng tay. Ý chỉ của nương nương, người dám kháng chỉ, đưa vương phi đi. Chán sống hả? Rõ ràng là ta đã cứu hắn, tại sao ngươi còn đánh ta? Mấy chữ bẻ đôi không biết, tiện dân hạ đẳng. Chuyện chữa bệnh cứu người này ai tin? Trình quý phi đúng là đãng trí. Mấy hôm trước còn bảo Hạ Yên Nhiên tham ô 1000 vạn lượng bạc của hồi môn của ta, bây giờ lại nói ta là tiện dân hạ đẳng. Vô phép. Bổn cung lấy bạc của Hoàng Nhi ta, một kẻ không cha không mẹ như ngươi, hạng người hạ đẳng như ngươi, có được mấy đồng tiền làm của hồi môn? 60 triệu lượng, cả vương phủ đều được ta nuôi. Vô phép. Đúng là ăn nói hàm hồ, tội đáng phải xử. Ngươi tham ô bạc của ta, còn đánh ta, còn vương pháp không hả? Ta muốn bẩm báo với bệ hạ để phân xử. Người đâu? Mang kẻ ăn nói hàm hồ, không hiểu tôn ti này, lôi xuống dạy dỗ cho ta. Ta muốn gặp bệ hạ để phân xử. Mẫu phi. Thiên Hạo, cuối cùng con cũng tới rồi. Nếu con mà không tới, mẫu phi sẽ bị ả ta ức hiếp mất. Mộc Nhã, người rốt cuộc đã làm gì mẫu phi của ta? Sao không hỏi mẫu phi của ngươi đã làm gì ta? Xem kìa, đúng là ăn nói cay độc. Lúc trước mẫu phi đã nói rồi, ả ta không xứng. Bây giờ bệnh của Yên Nhiên cũng đã khỏi, chi bằng mau chóng hưu ả ta đi. Mẫu phi, ta đã cưới nàng rồi, chỉ cần nàng không phạm lỗi lớn, ta sẽ không bỏ nàng. Nàng chỉ không hiểu quy củ. Nếu đã vậy, vậy thì để nàng ở lại hoàng cung. Bổn cung sẽ dạy nàng ta quy củ. Ta không muốn. Lập tức dọn về vương phủ. Bổn vương sẽ đưa nàng ra khỏi cung, miễn cho nàng khỏi quy củ. Ta không muốn về vương phủ, cũng không muốn học quy củ ở đây. Được, đây là do nàng tự chuốc lấy. Mẫu phi, vậy thì làm phiền mẫu phi rồi. Mộc Nhã ngang bướng. Mẫu phi phải tốn nhiều tâm tư rồi. Lăng Thiên Hạo, ngươi đứng lại cho ta. Nếu Thiên Hạo không chịu hòa ly với ngươi, vậy bổn cung sẽ phải nghĩ cách khác. Ngươi muốn làm gì? Nếu Thiên Hạo không có lý do để hòa ly, vậy bổn cung sẽ cho hắn một cái bất hiếu hữu tam, vô hậu vi đại. Người đâu? Thưởng cho nàng canh tuyệt tự. Không. Bệ hạ giá lâm, còn không mau đổ thuốc vào trong chén canh. Ta cảnh cáo ngươi, giữ mồm giữ miệng, nếu dám nói bậy sẽ lấy mạng ngươi. Cảnh vương phi y thuật cao minh, bổn vương tiến cử nàng chữa bệnh cho Sở hoàng hậu. Cảnh vương phi, ngươi thật sự có bản lĩnh này sao? Phải xem qua hoàng hậu nương nương mới biết được. Cũng được. Nếu thật sự như bát vương gia nói, ngươi có thể chữa khỏi cho hoàng hậu, để hoàng hậu sinh hạ long tự, trẫm có thể đáp ứng một điều kiện với ngươi. Đa tạ bệ hạ. Đứng dậy đi. Bệ hạ, Trình quý phi nương nương đã chuẩn bị cho hoàng hậu nương nương thang thuốc thượng hạng, ở trong chén canh này. Chúng ta cùng mang đến cho hoàng hậu nương nương. Bệ hạ, thang thuốc này là của thiếp, của hoàng hậu nương nương, vẫn còn ở trong bếp. Thuốc nguội thì dược tính sẽ không tốt, chỉ bằng quý phi nương nương mau uống đi. Chúng ta cùng nhau đi thăm hoàng hậu nương nương. Quý phi nương nương quán xuyến lục cung, vất vả lắm rồi, đến cả việc uống thuốc cũng quên mất. Ai phi, bây giờ trẫm ở đây nhìn nàng uống hết. Uống xong thì nghỉ ngơi cho khỏe, không cần đi cùng nữa. Quý phi nương nương giữ gìn sức khỏe.
Người đâu? Mau tới đây. Đâu hết rồi? Mộc Nhã. Cảnh Vương Phi, Hoàng hậu mang thai 5 năm, chẳng thấy động tĩnh gì. Ngươi có năng lực bảo đảm cho Hoàng hậu thuận lợi sinh hạ hoàng tử không? Khởi bẩm bệ hạ, Hoàng hậu nương nương chưa từng mang thai. Cái gì? Ngươi đang nói bổn cung mang thai giả sao? Bệ hạ đừng nghe nàng ta nói bậy. Thần thiếp sớm đã nghe nói nàng ta mù chữ, làm sao hiểu được y thuật. Người đâu? Kéo cái thứ mạo danh hiểu biết này xuống dưới, chém đầu. Bệ hạ, xin nghe Mộc Nhã nói. Đi. Bệ hạ, khoan đã. Bổn vương lại thấy nên nghe kỹ càng. Vậy thì nghe ngươi nói vậy. Khởi bẩm bệ hạ, thứ trong bụng Hoàng hậu nương nương gọi là thai ký sinh, chính là huynh đệ tỷ muội của nó, đều trong cơ thể của nó. Chỉ là một khối u thịt không thể phát triển. Cái gì? Một khối u thịt? Nói hưu nói vượn. Hoàng hậu nương nương, đừng nghe nàng ta nói bậy. Mạch tượng trong bụng của người quả thực là hỉ mạch. Cảnh Vương Phi mạo danh người hiểu biết, muốn hãm hại Hoàng hậu nương nương, khiến vương gia mang tiếng bất nghĩa sao? Ngươi mới là kẻ mạo danh. Nếu nương nương thật sự mang thai, tại sao trong bụng lại không có tim thai? Và tại sao mỗi tháng lại vẫn có kinh nguyệt đều đặn? Ngươi, làm sao ngươi biết? Bởi vì ta là đại phu, hiện tại chỉ có ta mới có thể cứu nương nương. Nương nương đừng bị nàng ta lừa gạt. Tình trạng cơ thể của người hỏi thăm một chút là biết ngay. Người đàn bà ngu dốt này nói năng lung tung. Trong bụng nương nương rõ ràng là lòng tự trời ban. Ta khinh. Trong bụng nương nương rõ ràng là thai ký sinh. Nó đã chèn ép đến lục phủ ngũ tạng của nương nương, khiến nương nương đêm không thể ngủ, ăn không ngon, tính mạng nguy kịch. Người dám nguyền rủa Hoàng hậu nương nương. Vương Phi, người thật to gan. Ta không có. Câm miệng. Người còn nói năng lung tung ở đây. Theo bổn vương về. Bổn vương lại có hứng thú nghe xem Cảnh Vương Phi này định trị liệu như thế nào. Cần mổ bụng lấy ra. Cái gì? Ngươi muốn mổ bụng bổn cung? Điên rồi. Bụng người sao có thể mổ ra được? Ngươi muốn mưu hại Hoàng hậu nương nương sao? Ta không nói bừa. Trong vòng 3 ngày phải mổ bụng nương nương, lấy khối u thịt ra. Nếu không, tính mạng khó giữ được. Im miệng. Ngươi còn nói nữa thì sẽ không ai bảo vệ được ngươi đâu. Bổn vương thấy chỉ Trung Vân và lời Cảnh Vương Phi nói đều có lý riêng. Chỉ bằng thử xem ai có thể cứu được Hoàng hậu. Vậy thì cho các ngươi thêm 3 ngày nữa. Nếu ngươi còn dám nói năng bậy bạ, làm tổn thương Hoàng hậu của trẫm, trẫm nhất định sẽ chém đầu ngươi. Bệ hạ yên tâm, Mộc Nhã nhất định sẽ dốc hết sức. Chỉ là nếu Mộc Nhã thật sự cứu được Hoàng hậu, bệ hạ có thể đồng ý với ta một thỉnh cầu không? Chữa khỏi rồi hãy nói. Điều đáng sợ nhất giữa thầy thuốc và bệnh nhân chính là sự không tin tưởng. Mối quan hệ giữa thầy thuốc và bệnh nhân, ngươi định dùng những lời này để trả lời Hoàng thượng sao? Đương nhiên là không. Thế nhưng ta cũng không biết dùng cách nào để Hoàng hậu đồng ý cho ta lấy khối u thịt từ trong bụng bà ấy. Nếu ta nói ta có thể tìm được một người giống Hoàng hậu để làm chứng cho ngươi thì sao? Như vậy thì tốt quá. Chỉ là Bát gia có thể tìm được sao? Đừng nói nhảm nữa. Ngươi hãy trả lời ta. 3 ngày sau làm được là được. Vậy thì đa tạ Bát gia. Bát gia, tiền tuyến truyền đến tin tức lương thực vận chuyển bằng đường thủy bị mốc. Hiện tại quân lương đang rất khan hiếm. Cái gì? Hãy dùng quân lương dự trữ trước, cứu nguy nửa tháng đã. Lương thực tiếp theo đổi sang vận chuyển bằng đường bộ. Nhưng mà trên đường vận chuyển chủ yếu là đường núi, đường xá gập ghềnh, e là không kịp. Bát gia, tôi có một cách, chỉ là không biết có khả thi không. Cách gì? Đây là vật gì? Cái này gọi là mì sợi. Nó có thể bảo quản trong thời gian rất dài, nhưng khi gặp nước sôi có thể làm mềm và nấu chín. Thơm quá. Thần tiên tỷ giỏi quá. Có loại thức ăn này, các chiến sĩ tiền tuyến sẽ không còn phải lo lắng về việc thức ăn bị mốc nữa. Vậy bát này tặng cho ngươi trước. Cảnh Vương Phi đúng là lợi hại.
Chỉ là việc nhỏ thôi, so với việc Bát Gia nhiều lần giúp đỡ, chuyện nhỏ này không đáng nhắc tới. 3 ngày sau, chữa bệnh cho hoàng hậu. Bổn vương sẽ phái xe ngựa đến đón ngươi. Chỉ cần chữa khỏi cho hoàng hậu, ta sẽ cầu xin bệ hạ ban cho ta hòa ly, trả lại tự do cho ta. Sao lại là ngươi? Lại đây. Nếu không phải sợ ngươi làm ra chuyện nguy hại đến chuyện của ta thật sự muốn buông tay để ngươi ngỏm đi cho rồi. Không cần nữa. Nếu ngươi sợ bị ta liên lụy, ngươi có thể hòa ly với ta. Ngươi lại làm sao vậy? Buông ta ra, về với bổn vương. Ngay cả Trì Trung Vân cũng bó tay, đã mời cả thuật sĩ giang hồ đến cùng trần trị cho Sở hoàng hậu. Một thôn phụ quê mùa ngu dốt như ngươi cũng muốn lao đầu vào sao? Ta sống hay không thì liên quan gì đến ngươi? Ngươi dựa vào cái gì mà quản ta? Đó là bởi vì ngươi không hiểu Bát Hoàng thúc, hắn chỉ muốn mượn tay ngươi để trừ khử bổn vương thôi. Đồ ngu ngốc, người khác nói gì ngươi cũng tin. Khi nào thì ngươi mới tin ta? Tin ngươi? Ngươi chỉ giỏi gây họa. Ngươi... Được rồi, ngươi hãy buông ta ra trước đã. Cuối cùng thì cũng không ngu ngốc lắm. Thẩm sát, hồi phủ. The film was translated and narrated by M Media. Bệ hạ, Hoàng hậu nương nương đang mang trong mình long thai ngàn năm có một. Long tử giáng thế, thiên hạ nhất định thống nhất. Thật vậy sao? Đúng vậy. Kẻ nào không biết điều lại dám nói là khối u thịt, thật sự là đáng xử. Mau đem kẻ không biết điều này đến đây cho trẫm. Nó dám lừa gạt trẫm, suýt chút nữa hại hoàng hậu và con của trẫm, đáng phải xử. Cảnh vương phi chưa vào cung. Tìm. Sau khi tìm được, lập tức xử ngay tại chỗ. Dạ. Bát Gia sai tôi đến tìm vương phi, xin cảnh vương điện hạ thả ra. Nếu ta không thả thì sao? Đừng trách ta không khách khí. Triển Bạch, mau chạy. Ngươi không đánh lại hắn đâu, không muốn ngỏm thì cút nhanh đi. Vương phi, ta sẽ quay lại. Khoan đã. Thay bổn vương chuyển lời cho Bát Hoàng thúc, có chuyện gì thì nhắm vào ta, đừng lợi dụng nữ nhân. Bổn vương xem như đã hết lòng với ngươi rồi đấy. Đúng, cảnh vương gia nói đúng. Ta sẽ chuyển lời cho phụ hoàng. Tất cả đều do Bát Hoàng thúc xúi giục. Ít nhất cũng có thể bảo toàn mạng sống cho ngươi. Được. Cảnh vương gia thật tốt. Bổn vương từng hứa với ngươi sẽ cho ngươi một đời vinh hoa phú quý. Vậy ta có thể ra ngoài hóng gió không? Ta ở đây đã 2 canh giờ rồi. Ta đau đầu. Được. Nhưng mà chỉ được đi lại trong vương phủ, đừng chạy lung tung. Mộc Nhã, ngươi dám lừa gạt bổn vương, là ngươi hãm hại ta trước. Bổn vương đang bảo vệ ngươi. Lăng Thiên Hạo, ngươi có chọn tin tưởng ta lần nào không? Ngươi có hỏi ta bằng lòng chưa? Ngươi nhớ kỹ, từ giờ phút này trở đi, thứ bổn vương ban cho, ngươi không có quyền từ chối. Nếu như bổn vương cho nàng ta cái quyền nói không muốn thì sao? Hoàng thúc, đây là chuyện nhà ta, chẳng lẽ ngươi cũng muốn quản sao? Chuyện nhà, bệ hạ hạ lệnh tìm cảnh vương phi, bổn vương phụng mệnh hành sự, nghe rõ chưa? Hoàng thúc, hắn chỉ là lợi dụng ngươi để đối phó với ta thôi. Vẫn còn ngu xuẩn không biết. Ta có thể đáp ứng ngươi, tùy theo mức độ nặng nhẹ mà xử lý yên nhiên. Vương gia, ngươi thật sự muốn vì tỷ tỷ mà xử lý yên nhiên sao? Đa tạ Bát gia. Bệ hạ, người đã được đưa đến rồi, vẫn nên nhanh chóng đem kẻ mưu hại Long tử này xử tử sớm, khỏi phải nghe hồ ngôn loạn ngữ. Chỉ Trung Vân, ta cứu người một mạng, ngươi còn muốn dồn ta vào đường cùng sao?
Người sắp ngỏm đến nơi còn dám nhận công. Bệ hạ, loại người này không thấy quan tài không đổ lệ, bắt vương ra còn luôn banh vực ả. Thật là đáng tội. Người đâu? Đem tiện nhân này kéo xuống chém. Bệ hạ, Mộc Nhã có thể chứng minh. Lên. Mộc Nhã không dám lấy thân thể hoàng hậu nương nương ra đùa giỡn, nên mới tìm người phụ nữ này làm chứng. Bây giờ mời các ngự y của Thái y viện hoặc chỉ thần y bắt mạch cho người phụ nữ này trước. Người phụ nữ này đang mang thai, mạch tượng mạnh mẽ, là hỉ mạch. Người lại định lừa gạt bệ hạ thế nào? Ta xin hỏi chỉ thần y, xử nữ có thể mang thai hay không? Sao có thể? Đúng là hoang đường. Xử nữ sao có thể mang thai? Thật hay giả? Đem xuống cho nữ quan kiểm tra, xem xét là biết ngay. Bệ hạ, vậy lúc này Mộc Nhã có thể bắt mạch cho hoàng hậu nương nương được không? Bệ hạ, hoàng hậu nương nương xin suy xét lại, bụng của người này mà bị mổ ra thì còn sống được sao? Người này muốn hãm hại nương nương, hãm hại Long Tự. Bổn vương nguyện lấy 70 vạn quân Long Quốc ra đảm bảo. Nếu có sai sót, hổ phù xin dâng lên. Chuẩn tấu. Trẫm muốn xem thử rốt cuộc ngươi có bản lĩnh gì, có thể khiến cho chiến vương thoái triều ẩn cư, cũng có thể vì ngươi mà đứng ra bảo đảm. Ngươi một thôn phụ quê mùa, thật sự có thể làm được sao? Mộc Nhã xin lấy tính mạng đảm bảo. Hoàng hậu sẽ không sao đâu. Thật sự là kỳ lạ, mổ bụng moi ruột cũng không thấy đau, bây giờ lấy khối u thịt ra lại có cảm giác nhẹ nhõm. Xem ra Cảnh vương phi này quả nhiên y thuật cao minh. Bổn cung bị hai tên lang băm này lừa gạt bấy lâu nay, lỡ mất thời điểm thụ thai tốt nhất. Bọn chúng đáng phải xử. Người đâu? Kéo tên đạo sĩ bất tài này xuống, chém cho ta. Chỉ Trung Vân nhốt vào thiên lao, đợi thẩm vấn. Bệ hạ, bệ hạ, Cảnh vương phi lần này nàng cứu hoàng hậu có công, muốn thưởng gì? Nhi thần đến muộn để Mộc Nhã gây ra đại họa. Phụ hoàng, Mộc Nhã nàng chỉ là một thôn phụ quê mùa vô tri, nếu không phải có kẻ xúi giục chắc chắn sẽ không như vậy. Gian nhân mà Cảnh vương nói tới chẳng lẽ là chỉ bổn vương sao? Bổn vương vì sao phải xúi giục vương phi của ngươi? Hoàng thúc rõ như ban ngày, bởi vì Chỉ Trung Vân bị thương không thể giải độc cho hoàng thúc nên sinh lòng oán hận, muốn mượn tay Mộc Nhã đối phó với Cảnh vương phủ của ta. Lý do này vẫn chưa đủ sao? Xem ra Cảnh vương thật sự không hiểu vương phi của mình, cũng không hiểu Chỉ Trung Vân, quả thực xem thường. Chỉ thần y, lòng dạ tiểu nhân đo lòng quân tử, còn vu oan giá họa cho bát vương gia. Các ngươi đang nói gì vậy? Tên cha năm này, lần này hắn làm mất mặt. Phụ hoàng, Chỉ Trung Vân, tên lang băm đó cũng lừa ngươi luôn rồi. Phụ hoàng, ngươi nói gì? Y thuật hắn kém cỏi, ngay cả hoàng hậu có bệnh hay có thai cũng không nhìn ra, còn gọi một tên đạo sĩ đến lừa bịp. Trẫm đã định tội bọn chúng, tội khi quân, chọn ngày xử trảm. Sao có thể? Là thật đó, vương gia. Hơn nữa, hoàng hậu nương nương là do ta cứu. Ngươi có bản lĩnh này sao? Vương phi của ngươi quả thật có tài đó, bình thường không lộ mặt, bây giờ vừa ra tay đã khiến ngươi nở mày nở mặt. Rõ ràng là bắt ra tiến cử ta, kết quả vị hoàng đế này có chuyện tốt thì lại cho người nhà mình hưởng công lao, gặp chuyện thì lại tính sổ với người khác, giả tạo. Bệ hạ, Mộc Nhã nhớ rõ, bệ hạ đã từng hứa nếu Mộc Nhã cứu sống được hoàng hậu nương nương thì sẽ ban thưởng cho Mộc Nhã. Không biết có thật không? Ta phải nhanh chóng hòa ly với Lăng Thiên Hạo. Nếu Mộc Nhã này có thể khiến lão bát giao ra binh quyền thì nhất định phải xử. Đợi hoàng hậu nương nương bình phục, mở tiệc cung yến, đến lúc đó ngươi nói ra cũng không muộn. Phụ hoàng, vậy Nhi thần xin phép đưa Mộc Nhã lui xuống. Đừng tưởng ta không biết ngươi đang nghĩ gì. Chẳng phải là muốn mượn tay phụ hoàng để xử lý Trác Vi sao? Ta nói cho ngươi biết, có ta ở đây, sau này ngươi dám nhắc lại thử xem. Ta thả ta ra. Ngươi đúng là không biết điều. Lăng Thiên Hạo, cho dù ta có ngỏm ở ngoài đường, ta cũng sẽ không quay về vương phủ ăn đồ thừa của ngươi, chịu tội với ngươi và con quỷ ăn thịt người kia đâu. Mộc Nhã,
Bát gia, người chạy lung tung vậy. Chân nàng ấy bị thương, ngươi không thấy sao? Bát gia lại nhìn ra được. Chân ta bị thương lúc ta nhảy xuống ngựa. Vừa rồi Vương phi đang giận dỗi với bổn vương trong xe ngựa, nên vô tình ngã xuống. Đa tạ Bát hoàng thúc không chấp chuyện cũ, ra tay giúp đỡ. Bát gia cứu ta là vì ta có thể giúp Bát gia chữa bệnh, không phải là vì nể mặt vương gia. Ngươi cũng không cần phải cảm tạ thay ta. Đa tạ Bát gia. Nếu không phải vì Bát gia, ta e rằng phải đổi tên họ, sống cả đời. Người đâu? Lấy xe ngựa của ta cho Cảnh vương phi đi. Dạ, làm phiền hoàng thúc đủ rồi. Vương phi của ta tự mình đưa về. Tạm biệt Cảnh vương gia. Mộc Nhã. Đa tạ Bát vương gia. Hoàng thúc giữa đường cướp người, không màng luân thường đạo lý, đang thèm muốn phi tử của ta sao? Cảnh vương gia không thể chăm sóc vương phi của mình. Bổn vương phải thay ngươi chăm sóc thôi. Ngươi đừng quá đáng. Nếu ngươi còn dám làm nàng ấy bị thương một sợi tóc, bổn vương sẽ làm quá đáng hơn. Lăng Vân Uyên, nếu không phải hắn ta có trong tay 70 vạn long quân, thì sao mà hắn ta có thể ngông cuồng trước mặt bổn vương chứ? Vương gia bớt giận. Kịch độc mà chiến vương chúng phải, không ai có thể giải. Đợi thêm 2 tháng nữa là có thể yên tâm rồi. Được. Còn nữa, Khải Quốc lại gửi thư đến rồi. Xem ra Khải Quốc cuối cùng cũng đã nghĩ thông suốt rồi. Tương lai của Long Quốc này chỉ có thể là của bổn vương. Chính xác. Tất cả đều nằm trong tầm tay của ngài. Đúng rồi. Vương phi đã về chưa? Chưa. Nhưng mà chuyện Vương phi chữa trị cho Hoàng hậu nương nương đã truyền khắp phố lớn ngõ nhỏ rồi. Hoàng thượng còn ban thưởng cho Vương phi không ít bạc, vừa rồi cũng đã đưa đến vương phủ. Vương gia, số bạc thưởng này nên xử lý thế nào? Vương gia, vương gia nhớ Vương phi rồi sao? Bậy bạ. Nếu nàng ta không về, số bạc thưởng này cũng đừng hòng lấy. Đưa hết vào kho. Vâng. Dù Bát gia có được dùng dược liệu quý bồi bổ, cũng không qua nổi 2 tháng nữa đâu. Phải làm sao bây giờ? Cảnh vương phi, xin người hãy cứu Bát gia. Nghĩa phụ, nghĩa phụ, yên tâm. Chỉ cần có ta ở đây thì Bát gia sẽ sống thôi. Trong vòng 2 tháng, ta nhất định sẽ điều chế ra thuốc giải. Nhưng mà kịch độc Bát gia chúng dạo này đã phát tác ở chân mấy lần rồi. Người có muốn xem chân cho Bát gia không? Được. Bình thường mà nói, Bát gia phải cởi quần ra mới dễ kiểm tra. Lúc này, ta chỉ là thầy thuốc, Bát gia chỉ là bệnh nhân, không phân biệt nam nữ. Bát gia có cần tìm người bao vây lại không? Các ngươi lùi xuống đi. Vâng. Nghĩa phụ, nghĩa phụ, ngoan. Cứ kiểm tra như vậy đi. Còn khi nào bỏ được cái vướng víu ở hạ thân này thì cho nàng xem. Vậy thì đợi khi nào nàng hòa ly với hắn rồi hãy nói. Được. Đàn ông với con trai đúng là khác thật. Có cảm giác gì không? Có. Đầu gối có cảm giác không? Khi nào hòa ly? Lúc dự tiệc của hoàng hậu, ta sẽ nói với hoàng thượng. Chẳng phải vẫn còn cái lời hứa đó sao? Được. Để tránh làm phật ý hoàng thượng, khi người nhắc đến chuyện này, hãy cố gắng tránh nhắc đến Lục hoàng tử Nam Tinh Quốc. Lục hoàng tử Nam Tinh Quốc sao? Đó chẳng phải là Lục ca của ta sao? Huynh ấy cũng có mặt trong yến tiệc. Tốt quá, có thể liên lạc được với người nhà. Người quen biết sao? Ta không thân thiết với huynh ấy lắm. Nhưng mà Lục hoàng tử Nam Tinh Quốc, sao Lục hoàng tử Nam Tinh Quốc đến Long Quốc vậy? Đến cầu y. Thực sự không tránh được Lục hoàng huynh của ta rồi. Hay là bây giờ ta xin hòa ly đi. Ngươi thành thân với Cảnh vương đã 2 năm rồi, cái bụng này lại chẳng có chút động tĩnh gì. Là thế nào hả? Bổn cung cũng thấy chuyện con cái có chút khó khăn rồi. Hạ Yên Nhiên và Mộc Nhã đến giờ vẫn chưa mang thai, là vì sao nhỉ? Vấn đề này nên để Vương phi giải thích mới đúng. Nam Tinh Quốc thất công chúa tôn quý vô cùng, Mộc Huyền Chu
Vậy mà lại bị làm nhục như thế. Nhất định phải cho bọn họ biết thân phận của Mộc Nhã, để bọn họ phải hối hận. Đúng, là vấn đề của ta. Xin bệ hạ ân chuẩn, kẻ không thể sinh con như ta hòa ly với Cảnh Vương điện hạ. Hãy coi như đó là phần thưởng dành cho ta. Mộc Nhã, ngươi đang nói nhăng nói cuội gì vậy? Mau cầu xin bệ hạ thu hồi thánh chỉ. Mộc Nhã, ngươi đang chán sống sao? Cảnh Vương phi này đúng là một nữ tử tốt. Vì không muốn liên lụy đến phu quân của mình, nàng ấy chọn hòa ly. Đúng là một nữ tử kiểu mẫu. Thôi được, trẫm sẽ thành toàn cho ngươi và thiên hạo hòa ly vậy. Tạ ơn bệ hạ ân chuẩn. Phụ hoàng, nhi thần không hòa ly. Cảnh Vương gia cưới chính thất, lại dùng thịt của chính thất để cho chắc phi ăn, lại còn khắt khe chi tiêu của chính phi, trăm bề nhục nhã. Hành vi sủng thiếp diệt thê như vậy sẽ làm rối loạn triều cương, khiến dân chúng phẫn nộ. Vớ vẩn. Lời hoàng thúc nói có bằng chứng gì? Hôm đó Cảnh Vương phi đã gọi Triệu quản gia đến trước mặt ngươi và Yên Trác phi, ngay trước mặt bổn vương. Kết quả đối chất rõ ràng như vậy, chẳng lẽ còn cần bổn vương nhắc lại cho ngươi nhớ sao? Chuyện này, đây là chuyện nhà của ta. Bát hoàng thúc lao hơi nhiều rồi đấy. Cảnh Vương gia quên rồi. Bổn vương được tiên hoàng ban cho quyền nhiếp chính. Hành vi tàn bạo của ngươi như vậy, theo luật lệ của tổ tông đã đặt ra, là có thể phế truất thân phận hoàng tộc của ngươi. Hoàng đệ nặng lời rồi. Trẫm cho phép họ hòa ly là được mà. Phải rồi, ép dầu ép mỡ, ai nỡ ép duyên. Bổn cung đã từng nói, Mộc Nhã này xuất thân quê mùa, không thích hợp. Về sau muốn chọn, phải chọn người có thân phận như thất công chúa Nam Tinh Quốc. Như vậy mới có thể viên mãn hạnh phúc. Cảnh Vương gia tuấn tú hơn người, muội muội nhà ta không xứng. Trình quý phi, chuyện Cảnh Vương gia hòa ly còn chưa quyết định, người đã nhắm vào thất công chúa nhà người ta. Bộ dạng tham lam như vậy cũng đừng trách Lục hoàng tử chê cười. Trình quý phi này sau này nếu biết thất công chúa Nam Tinh Quốc mà bà ta cầu hôn không được chính là con dâu mà bà ta đang ra sức muốn đuổi đi lúc này, có phải sẽ tức đến mức ói máu luôn không? Chẳng phải bệ hạ đã nói rồi sao? Phụ hoàng, mẫu phi, con không thể cưới thất công chúa Nam Tinh Quốc, càng không thể hòa ly với Mộc Nhã. Ngươi nói lại lần nữa, ta không thể nào bởi vì Mộc thị không thể mang thai mà hòa ly với Mộc Nhã. Nếu như vậy, càng khiến cho bá tánh và triều thần bàn tán nhi thần qua cầu rút ván, cho nên không thể hòa ly. Không hòa ly, vậy những gì Cảnh Vương gia đã làm với Cảnh Vương phi chẳng phải sẽ vô tội sao? Phụ hoàng, tất cả tội lỗi hãy đổ lên đầu nhi thần. Được, người đâu? Lôi Cảnh Vương gia ra ngoài, đánh 70 trượng. Cảnh Vương gia trông không giống như không có ý với Vương phi, như vậy không thể xem thường Cảnh Vương phi này đâu. Ta đưa nàng đi y quán, không làm phiền Bát gia. Tôi chưa hòa ly thành công mà cùng Bát gia ngồi chung xe, e là sẽ làm tổn hại thanh danh của Bát gia. Ta sẽ giúp nàng sớm hòa ly. Đừng hòng. Tại sao phải đến đại điện rồi nói trước mặt mọi người rằng nàng không thể sinh con? Ngươi có biết tội khi quân là gì không? Ta vốn đã không thể mang thai, sao lại là tội khi quân? Sao có thể? Chỉ Trung Vân lại đây bắt mạch cho Vương phi. Chỉ Trung Vân, hắn không phải đã bị bệ hạ đánh ngỏm rồi sao? Hắn là cháu ngoại của mẫu phi ta, phụ hoàng làm sao có thể xử hắn? Huống chi bổn vương còn muốn giữ hắn lại để chữa bệnh cho Yên Nhiên, nên mới cầu xin cứu hắn ta. Cuối cùng ta cũng biết cái tính chẳng phân biệt phải trái này của các ngươi là di truyền từ ai rồi. Vương phi quả thật không thể mang thai. Sao có thể chứ? Sao nàng không nói cho ta biết sớm hơn? Nói cho ngươi biết, chẳng phải là mỗi tháng ngươi cắt thịt của ta, ép ta uống nước vo gạo, ép ta ngủ trong nhà kho sao?
Ta có thể giữ được mạng sống đã là may mắn lắm rồi. Cho nên ngươi không có tư cách quản ta. Ta muốn về phủ của mình. Không được. Người đâu? Đưa Vương Phi đến Mộc Thần Viện. Buông ta ra, đối đãi nàng như bổn vương. Lần sau còn dám chậm trễ, lập tức đánh tới ngỏng. Vương Phi mời. Chỉ Trung Vân, thuốc bổ ta bảo ngươi cho Mộc Nhã dùng, ngươi dùng chưa? Chưa dùng. Tại sao không dùng? Ngươi và ta đều biết sự tồn tại của nàng ta chẳng qua là để ngươi cứu Yên Trác Phi. Đủ rồi. Người đâu? Lôi Trung Vân xuống. Đánh 80 trượng. Ta là đường ca của ngươi. Ngươi vì một con dân quê mà đánh ta. Lôi xuống. Ngươi thật sự yêu con đàn bà quê mùa đó sao? Không thể nào. Không thể nào. Vương gia, ngươi bị đánh 70 trượng, thương cũng không nhẹ, nên tìm ngự y đến xem thử đi. Không cần, ta đáng phải chịu. Mộc Nhã tiện nhân, ta nhất định sẽ khiến vương gia tự tay bỏ ngươi. Tên cha năm này, không yêu ta thì cũng đừng lằng nhằng với ta nữa. Nếu mà ở thời hiện đại, mỗi ngày ta đều ra tòa kiện ngươi. Kiện là gì? Hoàng huynh, Lục hoàng tử, sao huynh lại ở đây? Ta không đến thì sao biết được? Ngươi bỏ gia đình, bất chấp tất cả đâm đầu vào hắn, vậy mà hắn lại đối xử với ngươi như thế. Suốt ngày, chẳng phải đã nói đến chuyện Hòa Ly rồi sao? Ta đã cho người đi điều tra rồi. 2 năm nay muội đúng là đã nhắc đến chuyện Hòa Ly không ít lần. Thiên Hạo dỗ dành muội vài câu, muội lại làm lành như chưa có chuyện gì. Lần này chắc chắn sẽ khác. Muộn rồi. 2 năm nay, muội ngoài việc đòi tiền nhà, đến một câu hỏi han phụ hoàng mẫu hậu cũng không có. Bây giờ ta đã hoàn toàn thất vọng về muội rồi. Thư đoạn tuyệt, chỉ còn mỗi ngươi. Ta không ký. Huynh cho muội thêm một cơ hội nữa đi mà. Ngươi đừng hòng dùng thân phận thất công chúa Nam Tinh Quốc để níu kéo Cảnh Vương ra. Ký xong thư đoạn tuyệt, ta sẽ phái người đến lấy. Vương Phi tỷ tỷ, Lục hoàng tử đến phủ là để tìm Trì Trung Vân cầu y. Sao ngươi có thể thừa cơ cầu dẫn Lục hoàng tử chứ? Lục hoàng tử, Vương Phi tỷ tỷ nhất thời hồ đồ, mới làm ra chuyện vượt khuôn phép. Xin ngài đừng giận, được không? Ngươi thân phận gì vậy? Ngươi là ai mà dám ở đây nói chuyện với ta như vậy? Tôi là Yên Trác Phi của Cảnh Vương phủ. Phụ thân tôi là Lại Bộ thượng thư. Không biết Vương Phi tỷ tỷ đã làm chuyện gì mà khiến ngài tức giận đến vậy. Mong ngài bớt giận. Cứu mạng. Lục hoàng tử muốn hại người. Cảnh Vương gia đến rồi, mau dừng tay. Đây là Long Quốc, ngươi hành động như vậy là coi thường bổn vương đó. Người đâu? Bắt Lục hoàng tử lại. Dừng tay. Lục hoàng tử phát tác bệnh nên mới như vậy. Muốn trách thì trách Hạ Yên Nhiên, người đã khiến ngài ấy phát bệnh. Vương gia, đúng là không nên trách cứ. Lục hoàng tử đang phát bệnh. Giá như Vương Phi tỷ tỷ không lao vào lòng Lục hoàng tử thì tốt rồi. Mộc Nhã, là ngươi dụ dỗ Lục hoàng tử, một kẻ tiện nhân mà dám ăn nói hàm hồ, hãm hại chính phi. Cảnh Vương gia lại còn tin Yên Nhiên không hãm hại ai cả. Cảnh Vương Phi ngã lại bị tiện tì này nói là câu dẫn. Thế này chẳng phải hãm hại thì là gì? Đều tại thần thiếp không nên lên tiếng banh vực Vương Phi tỷ tỷ, khiến vương gia mất mặt. Một Trác Phi như ngươi không nên gây chuyện khắp nơi như thế chứ. Vâng, thần thiếp không nên xin lỗi Lục hoàng tử thay Vương Phi tỷ tỷ. Một Trác Phi như ngươi mà lại dám xin lỗi thay bổn Vương Phi. Nếu ngươi thật sự lo lắng thì nên hỏi rõ nguyên do. À, tiện thiếp này lại còn to gan mắng mỏ Vương Phi. Vương gia, Yên Nhiên không có ý đó. Đủ rồi. Hôm nay xem như nể mặt Lục hoàng tử phát bệnh, không thể tự chủ, tạm thời không truy cứu nữa. Ngươi theo ta vào cung. Hoàng hậu triệu kiến. Mộc Nhã, hy vọng muội có thể hiểu thư đoạn tuyệt của phụ thân là để ép muội hồi cung. Bát gia, 2 năm trước ngươi dặn dò ta trong lãnh thổ Nam Tinh Quốc tìm kiếm cô nương cầm một nửa ngọc bài của ngươi. Đến nay vẫn bặt vô âm tín, vậy thì không tìm nữa vậy? Vâng. Có lẽ là ở Long Quốc. Thân thể của nương nương cũng gần ổn rồi.
Vậy thì ta và nương nương nói về tư thế và thời điểm dễ thụ thai nhé. Xấu hổ quá đi thôi, ta không nghe đâu. Còn nữa không? Thật sao? Ngươi nói chậm thôi, bổn cung nhớ không nổi. Hôm nay ngươi điều dưỡng thân thể cho bổn cung cũng mệt cả ngày rồi. Mau về nghỉ ngơi đi. Đa tạ nương nương quan tâm. Cung tiễn nương nương. Đây đúng là một đứa trẻ ngoan ngoãn. Tiếc là không có gia thế, chỉ có thể dựa vào sự sủng ái của phu quân để ngồi vững ngôi vị vương phi. Bổn cung giúp ngươi một tay vậy. Sao ngươi lại ở đây? Hoàng hậu nói với ta, ngươi muốn trở thành cảnh vương phi chân chính. Ta đến đây để thỏa mãn nguyện vọng này của ngươi. Hoàng hậu đúng là lòng tốt, lại gây ra chuyện xấu. Ngươi có ý gì? Vẫn còn muốn hòa ly? Ta nằm mơ cũng muốn. Ngươi nghĩ người hòa ly với ta có thể tìm được người tốt hơn ta sao? Hay ngươi nghĩ có kẻ nào dám cưới nữ nhân mà Lăng Thiên Hạo ta? Không cần nữa. Ngươi tỉnh táo lại đi, Lăng Thiên Hạo. Ở đây có Mê Tình Hương. Đừng sợ, ta sẽ dịu dàng. Ngươi hãy nghĩ đến Hạ Yên Nhiên. Người ngươi thích là nàng ta. Chẳng lẽ ngươi thật sự yêu ta rồi sao? Ngươi hãy nghĩ đến Hạ Yên Nhiên đi. Nàng là chính thê của ta. Việc động phòng với nàng thì có liên quan gì đến người ngoài? Sở hoàng hậu làm khéo quá hóa vụng. Con ả đó lại chạy mất. Bây giờ ngươi đi tìm ả ngay đi. Lột sạch quần áo của ả ta, rồi tìm thêm vài thị vệ hầu hạ ả ta cho tốt. Vâng. Vậy để Yên Nhiên hầu hạ chàng cho tốt. Sao? Vẫn chưa thể động phòng? Cho dù không thể động phòng thì ai mà biết được chứ? Mộc Nhã, đồ xấu xa. Cứ chờ đấy, chẳng mấy chốc ta sẽ dẫm nát ngươi dưới chân, khiến ngươi không ngóc đầu lên được. Mộc Nhã, ngươi làm sao vậy? Nhìn rõ, bổn vương là ai? Bát vương gia. Kỳ lạ, người đâu rồi? Cứu ta. Ngươi bị trúng độc, đi ngang qua chỗ ta, sợ ngươi tỉnh lại sẽ hối hận. Nóng quá. Chốc nữa nàng sẽ không thấy nóng nữa. Sao lại là muội? Tối qua Yên Nhiên lo lắng bệnh tình của vương gia nên đến xem. Vương gia thấy ta có phải rất thất vọng không? Bổn vương không có ý đó. Thật ra chuyện tối qua bổn vương không nhớ rõ. Vương gia, tối qua chàng làm ta đau quá. Người phụ nữ này không động phòng với ả ta thì thôi, ả ta lại còn chạy ra ngoài, nhỡ gặp phải bọn thị vệ. Muội hãy nghỉ ngơi cho khỏe, bổn vương đi xem vương phi thế nào, xem có chuyện gì không. Nói, tối qua muội đi đâu? Quả nhiên là đầu giường cãi nhau, cuối giường làm hoa mà. Xem kìa, sáng sớm tinh mơ, ân ái biết bao. Hoàng hậu nương nương, tỷ tỷ, cuối cùng tỷ cũng đã về. Tối qua tỷ đi đâu vậy?
Muội và Vương gia rất lo lắng. Cái gì? Tối qua, ngươi không ở Hoa Dung Điện. Tối qua, Mộc Nhã ở cùng bổn vương. Hôm qua là thế này. Ta gặp mẫu phi của Bát Hoàng thúc. Bà ấy xem triệu chứng khó chịu của ta. Ai không tin, tự mình đi điều tra. Không sao là tốt rồi. Ngươi ra ngoài, sao không mang theo một cung nữ nào vậy? Dạ. Bát Vương gia, tỷ tỷ chắc ghen tị lắm nhỉ? Rõ ràng có thể động phòng với Vương gia, lại để ta chiếm tiện nghi. Không chừng trong bụng ta bây giờ đã có cốt nhục của Vương gia rồi. Ta ghen tị với ngươi làm gì? Ghen tị ngươi vừa ngu vừa độc ác sao? Tỷ có ý gì? Ngươi ve vãn đàn ông, thủ đoạn hèn hạ gì cũng dám dùng. Đó chính là ngu. Ngươi rõ ràng biết ngươi không có bệnh, còn muốn cắt thịt của ta, thậm chí sẵn sàng hạ Trí Trung Vân để đổ tội cho ta, còn nói ngươi không ngu và ác sao? Một con đàn bà quê mùa như ngươi còn giả vờ thanh cao, chẳng qua ngươi ghen tị thôi. Tiện nhân, hôm nay ta sẽ cho ngươi biết, trong lòng Vương gia chỉ có ta. Tỷ tỷ đừng đẩy muội. Vương phi vì ghen tị tiểu thư nhà tôi được động phòng với Vương gia trước, nên đã đẩy tiểu thư xuống nước. Vương gia, người phải làm chủ cho tiểu thư nhà tôi, đại bệnh mới khỏi, lần này e là tính mạng khó giữ. Vương gia, thật sự không phải ta đẩy nàng ta. Ngươi không đẩy. Bổn vương tận mắt chứng kiến ngươi đẩy Yên Nhiên xuống nước, ngươi còn dám nói ngươi không có. Vương gia, xin người đừng trách phạt Vương phi tỷ tỷ. Tất cả đều là lỗi của Yên Nhiên. Vương phi tỷ tỷ là bởi vì quá yêu người, là do ghen ghét đẩy ta xuống nước. Yên Nhiên, Yên Nhiên, truyền thái y. Ta chính là đại phu, ta có thể chứng minh nàng ta đang giả vờ. Đồ đàn bà độc ác, người hỗn xược trước mặt bổn vương không sao, lại còn làm hại Yên Nhiên, vu oan nàng ấy. Bổn vương thật sự không nhẫn nhịn nổi nữa rồi. Không xong rồi, Vương phi thổ huyết rồi. Bát gia, đây là viên huyết hồn đan dùng để cứu mạng đó. Long quốc chỉ còn một viên, người cứ thế mà đưa cho Cảnh Vương phi sao? Bảo vệ nàng ấy chính là bảo vệ bổn vương. Việc này rõ ràng là có ý tứ nam nữ rồi. Cảnh Vương phi kia chính là cháu dâu của Bát Vương gia mà. Nào, há miệng ra, uống thuốc vào, uống vào là có thể giữ được mạng rồi. Uống hết đi, bổn vương sẽ đồng ý cho ngươi hòa ly với hắn. Chuyện của bổn vương mau chóng sắp xếp đi, bổn vương muốn nhanh chóng nhìn thấy bọn họ hòa ly. Lúc trước Cảnh Vương phi chữa bệnh cho Hoàng hậu nương nương, Bát gia đã âm thầm chuẩn bị giúp đỡ nàng ấy. Lần này nhất định phải để tâm nguyện của người được như ý. Thần tiên tỷ tỷ, tỉnh lại rồi. Tỷ hôn mê một ngày một đêm, nôn ra rất nhiều máu. Ta còn tưởng sẽ không được gặp lại tỷ nữa. Ta hôn mê lâu đến vậy. Nóng, nóng quá. Chờ chút nữa nàng sẽ không còn nóng nữa. Là Bát gia cứu ta sao? Nghĩa phụ vì cứu tỷ đã đem viên huyết hồn đan duy nhất trên đời này cho tỷ uống rồi. Nói bảo vệ tỷ chính là bảo vệ nghĩa phụ. Dù có phải liều mạng, ta cũng phải cứu sống Bát gia. Việc nàng nên làm bây giờ là nghỉ ngơi cho tốt. Bát gia, huynh đến rồi. Hai người đang làm gì vậy? Bổn vương lo lắng cho ngươi, cả đêm không về nên ra tìm ngươi. Bây giờ xem ra ngươi vẫn khỏe lắm. Thần tiên tỷ tỷ bị ngươi đá đến thổ huyết, hôn mê một ngày một đêm. Nếu không nhờ có nghĩa phụ ta, e rằng ngươi sẽ không bao giờ gặp lại thần tiên tỷ tỷ nữa đâu. Ngươi nói cái gì? Sao có thể? Dám ra tay với bổn vương, bổn vương sẽ cho ngươi biết một đá có khiến ngươi ngỏm không. Thần tiên tỷ tỷ yếu ớt bị một kẻ tập võ như ngươi đá một cái, còn nghiêm trọng hơn, nghĩa phụ đá ngươi đó. Nghĩa phụ nên đá ngươi 10 cái. Không đúng, 100 cái mới phải. Nếu không phải ngươi đẩy Yên Nhiên xuống nước trước, ta nhất thời bức xúc mới ra tay với ngươi. Đã nói bao nhiêu lần rồi, ta không đẩy nàng ta xuống nước. Nàng ta giả vờ.
Bổn vương tận mắt chứng kiến. Ngươi còn chối cãi sao? Triển Bạch, đem nhân chứng vật chứng ngươi tra được lên đây cho ta. Dạ. Những gì ngươi biết khai ra hết đi. Nếu dám nói dối nửa lời, thủ đoạn của bổn vương ngươi biết rồi đó. Nô tỳ nói hết. Hôm qua nô tỳ thấy Trác Phi và Cảnh Vương Phi xảy ra tranh chấp. Sau đó Yên Trác Phi kéo Cảnh Vương Phi lùi về phía hồ, rồi tự mình nhảy xuống hồ. Ngươi nói gì? Tỷ tỷ, tỷ cuối cùng cũng tin ta rồi. Yên Nhiên, nói thật đi, hôm qua rốt cuộc rơi xuống nước thế nào? Hôm đó, sau khi ta và Vương ra động phòng, không biết vì sao tỷ tỷ mắng Yên Nhiên, còn đẩy Yên Nhiên xuống. Đủ rồi. Thị nữ bên cạnh hoàng hậu đã nói rồi, người cố ý kéo Mộc Nhã rồi tự mình nhảy xuống hồ. Người đâu? Đem Trác Phi miệng lưỡi dối trá này tát 50 cái. Vương gia tha mạng. Vương gia. Sao nàng có thể làm vậy chứ? Vương gia. Yên Nhiên cũng không muốn. Tất cả những chuyện này, tất cả đều là do Ngọc Hương xúi giục. Thì ra là tiện tỳ này luôn luôn gây xích mích giữa Trác Phi và Vương Phi. Không phải ta, thật sự không phải ta. Người đâu? Đánh tiện tỳ này. Dạ. Vương gia tha mạng. Vương gia. Phu nhân vu oan ta, lần này coi như xong. Vương gia. Yên Nhiên biết sai rồi. Yên Nhiên sẽ không tái phạm nữa. Vương gia. Lại chỉ cấm túc. Trong mắt ngươi, mạng của ta không đáng giá vậy sao? Bổn vương đã vì nàng đánh một tiện tỳ rồi, nàng còn muốn thế nào? Thì ra trong mắt ngươi, một kẻ thế mạng là có thể đuổi ta đi. Nếu đã vậy, cáo từ. Đứng lại. Trước khi đi, ta sẽ trả lại ngươi nửa miếng ngọc bội này. Từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai. 2 năm trước, tại Hồ Tâm Tiểu Trúc ở Nam Tinh Quốc, ngươi cứu ta, còn đưa cho ta miếng ngọc bội này. Giờ ta trả lại cho ngươi. Ngươi là người không làm được. Ta không làm trái với điều đã hẹn. Lý do mà ngươi nhất định phải gả cho ta chỉ vì cái này. Nếu không thì sao? Chỉ để báo đáp ân cứu mạng, còn có thể là gì nữa? Giờ ngọc bội cũng trả cho ngươi rồi, chúng ta ký vào hưu thư đi. Cả đời này, ngươi dù có ngỏm cũng đừng hòng hòa ly. Ngươi đúng là vô lý mà. Ngươi buông ta ra. Mộc Nhã. Vương gia. Không ổn rồi, trong thành xuất hiện ôn dịch. Bệ hạ muốn người lập tức vào cung, nghĩ biện pháp đối phó. Cái gì? Vương Phi, vương gia có lệnh tiễn người xuất cung. Cái gì? Được tự do rồi sao? Vương gia nhiễm ôn dịch, Cảnh Vương phủ sắp bị phong tỏa rồi. Vương gia nói trước khi phong tỏa, tiễn Vương Phi xuất phủ, có lẽ sẽ còn một tia hy vọng sống. Bệ hạ, Mộc Nhã tự nguyện đi dẹp yên ôn dịch. Ôn dịch làm hại 10 vạn bá tánh, dù ngươi có ngàn tay cũng cứu không nổi đâu. Chấm chỉ có thể dùng biện pháp của tổ tông để dẹp yên. Biện pháp của tổ tông. Bệ hạ, ngài định chôn sống những bá tánh mắc ôn dịch sao? Mộc Nhã thật sự có thể chữa bệnh. Phu quân của ngươi, Cảnh Vương gia, mắc ôn dịch cũng đang chờ ngỏm. Nếu thật sự ngươi có bản lĩnh thì hãy chữa khỏi cho hắn trước, để chứng minh cho trẫm xem. Được. Nhất ngôn cửu đỉnh. Trẫm chỉ cho ngươi 3 ngày. Dạ. Vương gia, ngươi suy nghĩ vì người khác, giải tán tất cả người trong phủ. Giờ ngươi sốt cao 2 ngày 2 đêm, lại chẳng có ai lo cho ngươi. Tránh ra, ta đến cứu người. Đeo nó cho ta. Đây là cái gì? Khẩu trang, có thể phòng đại dịch Covid. Dịch gì cơ? Dịch Covid, một loại virus có thể lây lan trong không khí. Vương Phi, ngươi làm gì vậy? Cầm lấy, xịt giống như ta, ở khắp các ngóc ngách trong vương phủ.
Ngươi mau đi đi. Ta mắc ôn dịch. Ngươi trị không khỏi đâu. Ôn dịch gì? Đây là dịch Covid. Lại đây, uống thuốc. Vương gia. Vương phi, người nhẹ tay thôi. Ngươi định làm gì? Đây là vaccine. Sau khi tiêm sẽ giúp ngươi có kháng thể. Ngươi sẽ không bao giờ mắc ôn dịch nữa. Vương gia, cuối cùng ngươi cũng tỉnh lại rồi. Sao ngươi còn chưa rời đi? Ta đang mắc ôn dịch. Vương phi đã tiêm cho người trong phủ chúng ta một thứ gọi là vaccine, nên chúng tôi đều không sao. Vương phi, 3 ngày nay Vương phi tận tâm tận lực chăm sóc vương gia. Vì để vương gia có thể bình phục, Vương phi quả thật liều cả mạng sống. Tâm ý của nàng đối với bổn vương, bổn vương rất rõ. Ngươi khỏi rồi, khỏe hơn nhiều rồi. Tất cả là nhờ có ngươi. Đúng là khỏi hẳn rồi. Ngươi hãy nghỉ ngơi vài ngày. Covid trên người ngươi vẫn còn khả năng lây nhiễm. Bát gia, bát gia, nam nhân kia đã tỉnh rồi. Hắn đã hoàn toàn bình phục. Thật sao? Đúng vậy. Cuối cùng ta cũng có thể đến khu vực trại tị nạn. Không cần phải trì hoãn vì hắn nữa. 3 ngày nay vất vả cho ngươi rồi. Không có gì vất vả. Ta làm như vậy vừa là vì chữa trị cho bá tánh, cũng là vì chính bản thân ta, vì bản thân nàng. Đúng vậy. Ta nghĩ chỉ cần ta giải quyết được nạn dịch lần này, có vạn dân cầu xin cho ta, ta sẽ có thể hòa ly. Đúng rồi, 3 ngày nay ta không hề chợp mắt, đã viết hết phương pháp chữa trị cho nạn dân vào đây. Tốt, ta sẽ đưa ngươi đến đó ngay. Đừng đến trại tị nạn. Tại sao? Ngươi khỏi rồi, ta còn phải đi chữa trị cho họ nữa. Chỉ cứu một mình ta đã mệt mỏi như vậy rồi. 10 vạn nạn dân, ngươi làm sao cứu nổi? Buông ta ra, ngươi làm ta đau đó. Bổn vương phụng chỉ của bệ hạ, đưa cảnh vương phi đến trại tị nạn. Nhất định phải đi cũng được. Vậy thì đưa cả bổn vương đi cùng. Bát vương gia giá lâm. Tham kiến bát vương gia. Không biết bát vương gia có việc gì? Bệ hạ phái Mộc đại phu đến đây để chữa trị cho những nạn dân này. Vâng. Bây giờ ngươi hãy đưa ta đến trại tị nạn, ghi chép tình trạng của mỗi người vào sổ. Căn cứ vào mức độ nghiêm trọng của bệnh tình, phân chia lại phòng ở cho nạn dân. Mỗi phòng nạn dân mỗi ngày phải tiến hành khử trùng 1 lần. Còn nữa, những nạn dân đã ngỏm không được chôn sống tại chỗ hoặc vứt bỏ tùy tiện, phải rắc vôi bột sau khi phân hủy. Những nạn dân đó đều đã nhiễm bệnh. Thật sự không cần thiết phải phiền phức như vậy. Cứ để họ yên lặng ra đi là được rồi. Ngươi dùng tiền thuế của bá tánh này vô lo vô nghĩ. Bây giờ phủi tay, mặc kệ họ sống hay không. Một người phụ nữ như ngươi, không xem lại mình có khả năng hay không, còn dám nói mình biết chữa trị ôn dịch. Bảo ngươi chôn chúng là vì muốn tốt cho ngươi. Ngươi to gan. Nếu ngươi không muốn phối hợp với Mộc đại phu chữa trị cho đám nạn dân này, được, vậy thì cách chức ngươi, tìm người khác thay thế. Bát gia, hạ quan chính là cậu của Trinh quý phi. Cách chức một tiểu quan như ngươi chẳng phải chuyện gì to tát. Triển Bạch, lôi hắn xuống cho ta. Dạ. Thả ta ra, thả ta ra. Đem hộp thuốc này đến chỗ ở của Lục hoàng tử. Hộp thuốc này có thể giúp chàng ấy chữa khỏi ôn dịch và cả chứng bạo lực của chàng ấy nữa. Cảnh vương phi đúng là một lương y nhân từ. Tôi đi ngay. Mong Lục ca sớm ngày khỏe lại, sớm ngày giúp tôi rời khỏi tên Lăng Thiên Hạo này. Vương gia, ngực Yên Nhiên đau quá, chàng xoa bóp cho thiếp đi. Được. Đôi gian phu dâm phụ này lại chạy đến trại nạn dân đang bị bệnh dịch hoành hành để thân mật. Thật bệnh hoạn. Bát gia, không ngờ nàng lại thích xem người khác thân mật. Kẻ nào dám lén lút ở đây? Đừng động đậy. Thì ra là Bát hoàng thúc.
Thiên hạ đều đồn Bát Hoàng thúc không cần nữ sắc, xem ra là hiểu lầm rồi. Không biết là tiểu thư khuê các nhà nào, sao không để nàng ấy xuất hiện? Ngươi còn mặt mũi gặp ta sao? Ta không muốn gặp các ngươi. Tốt nhất là cút càng xa càng tốt. Tiểu cô nương nhát gan, không giống Cảnh Vương gia và Trác Phi đây. Đêm hôm khuya khoắt thế này còn rảnh rỗi chạy đến cái trại nạn dân đang bị ôn dịch hoành hành này để thân mật. Hoàng thúc lo xa rồi. Ta và Trác Phi là vợ chồng. Hơn nữa thiên hạ ai mà không biết ta sủng ái Yên Nhiên, xem nàng như chân bảo. Ngươi còn lớn tiếng nói muốn cùng Cảnh Vương phi của ngươi đến trại nạn dân để đồng cam cộng khổ. Ngay sau đó lại dẫn Hạ Yên Nhiên bảo bối trong lòng ngươi tới. Thiên Hạo, người trong lòng của ngươi cũng nhiều thật đó. Vương phi cũng là vương phi, danh chính ngôn thuận của ta, có gì không được. Nghe đồn ngươi chỉ lợi dụng Cảnh Vương phi, bây giờ lại nói ngươi đã động lòng với nàng. Sao nào, thật sự đã yêu nàng rồi sao? Trước đây ta và Vương phi có chút hiểu lầm, bây giờ chỉ là bù đắp cho nàng ấy thôi. Nếu đã vậy, đừng hối hận những lời ngươi đã nói. Hoàng thúc, ta còn phải đi tìm Vương phi, không quấy rầy ngươi và mỹ thiếp của ngươi nữa. Tiếp tục vui vẻ đi. Nếu như Thiên Hạo một ngày nào đó hồi tâm chuyển ý, đáp ứng tất cả yêu cầu của ngươi, ngươi có rung động không? Nếu như ta tha thứ cho hắn, còn ở bên hắn, vậy những đau khổ trước đây ta phải chịu thì sao? Coi như ngươi cũng tỉnh táo đấy. Nhưng lúc trước, vì sao ngươi lại muốn gả? Lúc trước ở Nam Tinh Quốc, ta bị người ta hạ dược, chàng ấy đã cứu ta. Nam Tinh Quốc hạ dược, lúc đó chàng ấy còn hứa với ta một câu: Cảnh Vương phi không ổn rồi, người mau đến xem trại tị nạn lại xảy ra chuyện cái gì. Người cầm lấy, người cũng cầm lấy. Trác Phi nương nương, người đẹp tâm thiện, y thuật cao minh, đúng là Bồ Tát sống. Đúng vậy, canh Trác Phi nương nương ban, uống vào chẳng phải sẽ khỏi sao? Cảnh Vương phi chỉ là một lang băm ô danh câu dự, đúng là ăn nói vô lý mà. Yên Trác Phi đúng là trơ chẽn mà. Lúc trước khi dịch bệnh lây lan, sao ta không đến? Hóa ra là trộm thuốc của ta, tiếc là y thuật không giỏi, phối thành ra thứ quái dị. Loại thuốc này có hại cho các ngươi, không được uống. Vương phi tỷ tỷ, muội chỉ muốn cho những người tị nạn sớm khỏe lại, không phải muốn tranh công với tỷ. Đừng giận. Cảnh Vương phi thật độc ác, bản thân chỉ là một thôn nữ hèn mọn, còn không cho Trác Phi nương nương cứu người. Rõ ràng là không muốn mọi người khỏe mạnh, đúng là tâm địa thật bị ổi. Hèn chi vương gia không sủng ái, khác cha khác mẹ. Vương phi tỷ tỷ chỉ hận ta thôi, vẫn rất tận tâm với mọi người. Ngươi đang ngoài mặt cầu tình, thực chất là ngấm ngầm bôi nhọ. Thánh chỉ đến. Hoàng thượng có chỉ, Yên Trác Phi y thuật cao siêu, hiệu quả kỳ diệu, đặc biệt cho phép Yên Trác Phi toàn quyền cứu chữa người tị nạn. Kể từ hôm nay, Cảnh Vương phi không còn phụ trách việc cứu chữa trại tị nạn nữa. Không thử, Yên Nhiên tiếp chỉ. Quả nhiên Hoàng thượng sáng suốt. Đúng vậy, đáng lẽ ra nên thay người từ lâu rồi. Thánh chỉ của bệ hạ ta không dám làm trái. Nhưng nói trước, phàm là những người đã uống thuốc của Yên Trác Phi này, ta sẽ không chữa trị nữa. Có vấn đề xảy ra, ta cũng không chịu trách nhiệm. Bát Hoàng thúc, người tới trại tị nạn chắc cũng lâu rồi, hay là uống một bát thuốc phòng bệnh hơn chữa bệnh. Tiếng Bát Hoàng thúc này, một tiểu Trác Phi như ngươi có thể gọi sao? Nhiếp Chính Vương, thần thiếp cũng là dựa vào bệ hạ. Đi ra ngoài, đây không phải là nơi ngươi nên ở. Đi đi. Bệ hạ cũng không cần Mộc Nhã chữa bệnh, Bát gia còn bằng lòng tin tưởng Mộc Nhã. Bổn vương đã trúng độc sâu rồi, còn sợ gì nữa? Bát gia đối đãi Mộc Nhã tốt như vậy, Mộc Nhã nhất định sẽ báo đáp, chữa bệnh cho Bát gia. Bổn vương đối xử tốt với ngươi, không phải là vì ngươi có thể giải độc cho bổn vương. Vậy là vì cái gì? Có thể là đàn ông trời sinh đã thương xót kẻ yếu đuối. Ý của bổn vương là
Bổn vương thương xót ngươi. Bát gia thứ tội. Không sao, ngươi về nghỉ ngơi đi. Vâng. Vương phi, cứu chúng tôi với. Uống thuốc của Yên Trác Phi xong, bệnh tình đều bắt đầu trở nặng. Phải đó, trên người mọi người bây giờ nổi đầy mụn nhọt, mưng mủ, sốt cao, có người còn nôn ra máu nữa. Mọi người, thuốc hôm nay đã sắc xong rồi, mau tới lấy thuốc đi. Vương phi tỷ tỷ, thấy ta nổi bật như vậy, trong lòng ngươi chắc chắn rất khó chịu đúng không? Đồ hại ngươi, ngươi là kẻ xấu, không chịu được nữa hả? Ta nói cho ngươi biết, giờ ta là Bồ Tát sống cứu khổ cứu nạn trong lòng bá tánh. Ta không tin ngươi dám động vào ta. Ta đánh người đó. Ngươi, Vương phi tỷ tỷ, ngươi ghen tị ta nghiên cứu ra thuốc trị bệnh dịch. Ta sẽ đi nói với vương gia và bệ hạ. Thưa bá tánh, Vương phi tỷ tỷ nói, nếu ta còn cho các ngươi uống thuốc thì sẽ đánh ta. Ngươi là đồ hại người, dùng thuốc giả đầu độc chúng ta. Vương phi chưa đánh ngươi ngỏm thì chúng ta sẽ đánh. Đánh, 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 đánh. Chuyện gì vậy? Bọn họ không phải nên tìm Mộc Nhã tính sổ sao? Đánh. Có bắt vương gia chống lưng cho cô ta. Chúng ta không đấu lại bọn họ, vậy ta sẽ đi cáo ngự trạng, nói ta kháng chỉ. Đánh. Cứu chúng tôi với, cứu chúng tôi với. Ta không có cách nào chữa trị cho mọi người. Nguyên nhân trước đó ta đã nói rồi. Vương phi, sao ngươi có thể thấy nạn mà không cứu? Cứu chúng tôi với. To gan, bệ hạ có chỉ không cho Mộc đại phu cứu chữa. Các ngươi muốn kháng chỉ sao? Chúng thần không dám. Chúng thần không dám. Vương gia, xin người giúp ta một việc được không? Có chuyện gì? Được. Bệ hạ, bệ hạ, xin bệ hạ đừng trách phạt Vương phi tỷ tỷ. Vương phi tỷ tỷ đuổi thiếp ra khỏi trại tị nạn là do ghen ghét, không phải cố ý muốn hại bách tính. Không có thuốc chữa. Không xong rồi, những bá tánh nhiễm bệnh đã xông ra khỏi trại tị nạn, hiện đang ở ngoài cung kêu oan. Cái gì? Thế mà lại dám khiến bách tính nổi loạn. Bệ hạ, người đang nói ta sao? Đúng lúc lắm, mau trói cảnh Vương phi lại, đưa đến trước mặt bách tính nhận tội. Hoàng thượng, hay là xem qua cái này trước rồi hãy quyết định. Vạn Dân Thư, kẻ xấu xa gây ra chuyện như vậy, người ngỏm chắc rồi. Vương phủ Trác Phi hạ Yên Nhiên mượn cớ chữa trị ôn dịch, tàn sát bách tính, trời đất khó dung. Cái gì? Vạn Dân Thư viết Yên Nhiên đầu độc bách tính, nhất định là có nhầm lẫn rồi. Tờ Vạn Dân Thư này không phải là Bát vương gia vì muốn bao che cho cảnh Vương phi mà cố ý làm giả chứ? Thật hay giả? Nghe ý dân là biết. Cảnh hoàng sủng ái thiếp thất, để mặc thiếp thất làm hại bách tính. Có phải bệ hạ muốn chúng tôi ngỏm nên mới để cho Trác Phi đó đến lấy mạng chúng tôi sao? Xử trả thù cho dân, xử Trác Phi để an dân. Nghe rõ chưa? Xử Trác Phi để an dân. Yên Trác Phi mạo danh thần y, khi quân phạm thượng, dân chúng oán giận, rối loạn triều cương. Ngươi có biết tội không? Cái gì? Người đâu? Kéo Yên Trác Phi xuống, chém. Bệ hạ tha mạng, vương gia cứu thiếp. Phụ hoàng xin hãy khai ân. Yên Nhiên nàng ấy đã có thai, nhưng đêm đó hắn đã bị ta tiêm thuốc mê, căn bản không thể nào động phòng với Bạch Liên Hoa. Xác thực đã có thai, đã được 1 tháng rồi. Thật mong chờ đến ngày tên cha nam này biết được sự thật. Phụ hoàng, xem như nể mặt huyết mạch hoàng tộc, xin người hãy khai ân. Từ hôm nay giáng hạ Yên Nhiên xuống làm kẻ nô bộc thấp hèn nhất. Cảnh vương dạy dỗ không nghiêm, mai đánh 50 roi, cho đến khi cảnh Vương phi chữa khỏi bệnh mới thôi. Bệ hạ, độc ác như vậy, phạt nhẹ sẽ không đủ làm nguôi lòng dân. Kéo ta ra ngoài, diễu phố thị chúng, 3 ngày mới thôi.
Vậy thì làm theo lời hoàng đệ. Không, bệ hạ tha mạng. Vương gia cứu ta. Người đâu? Kéo ra ngoài. Cho ngươi một bài học nhớ đời. Bệ hạ tha mạng. Bệ hạ tha mạng. Tất cả lui ra. Cảnh vương phi ở lại. Dạ. Trẫm nghe nói ngươi muốn giải độc cho Bát vương gia. Bệ hạ không muốn Bát vương gia được giải độc sao? Ngươi cũng thật thông minh. Nếu đã như vậy, vậy ngươi nói xem, độc của Bát vương gia còn có thể giải được không? Không giải được. Mới lạ. Quả nhiên không nhìn lầm ngươi. Vậy bệ hạ hẳn cũng biết Mộc Nhã muốn cùng Cảnh vương gia hòa ly. Hỗn xược. Cảnh vương gia chẳng lẽ không xứng với ngươi sao? Ngươi nôn nóng muốn hòa ly như vậy là làm nhục hoàng thất, hay là ngươi đã sớm tìm được ý trung nhân rồi, chỉ chờ hưu phu tái giá? Mong bệ hạ cho phép. Biết rồi, lui xuống đi. Mọi người mau đến xem này. Hồ ly tinh hạ yên nhiên, hại vương phi, gieo rắc dịch bệnh cho dân chúng. Bệ hạ có chỉ diễu phố thị chúng 3 ngày, thay trời hành đạo. Đồ độc ác, đánh cho ngươi ngỏm luôn. Bọn họ đang mắng người trong lòng ngươi đó. Ngươi chẳng có chút cảm giác nào sao? À, ta ngay cả làm người cũng không xứng, còn xứng làm người trong lòng ta sao? Cuối cùng ngươi cũng thấy rõ bộ mặt thật của Cảnh vương gia rồi. Bệ hạ có chỉ diễu phố 3 ngày, thay trời hành đạo. Lục ca, vậy phụ hoàng và mẫu hậu sẽ tha thứ cho muội chứ? Muội ngốc. Chúng ta từ nhỏ đã xem muội như minh châu trên tay, sao có thể thật sự tuyệt giao với muội? Thư đoạn tuyệt đó chỉ là dùng kế khích tướng thôi. Lục ca, có huynh đệ các người thật tốt. Ta nhất định sẽ sớm giúp muội hòa ly, cho hắn biết thân phận cao quý thất công chúa Nam Tinh Quốc của muội, để tên đó biết hắn mù đến mức nào. Hiện tại ta có một kế hoạch. 5 ngày sau, tại yến tiệc Thái Bình, ta sẽ mượn công lao dẹp yên dịch bệnh, ép bệ hạ ban cho ta hòa ly. Chủ ý này không tồi. Vừa đúng hôm đó, công chúa Khải Quốc cũng sẽ đến tuyển phò mã. Chính quý phi nhất định sẽ ra sức thúc đẩy ngươi hòa ly. Tần Chỉ Yên muốn đến Long Quốc tuyển phò mã. Sao? Muội lại luyến tiếc Cảnh vương gia sao? Tần Chỉ Yên ái mộ Bát vương gia đã lâu, trong thời gian ngắn sẽ không gả cho phu quân của ngươi đâu. Ái mộ Bát vương gia? Sao cảm giác như ngươi đang không muốn Trường công chúa được gả cho Bát vương gia vậy? Ngươi, chẳng lẽ ngươi... Huynh, ta bây giờ có việc, ta đi trước đây. Không được, sao vẫn không được? Thần tiên tỷ tỷ sao vậy? Không sao. Thuốc cho vương gia còn thiếu 2 vị dược liệu nữa là phối đủ rồi. Thật sao? Là 2 vị dược liệu nào? Vọng nguyệt thảo và huyết giản đằng. Trong quốc khố có nhiều dược liệu như vậy, ta đi giúp thần tiên tỷ tìm. Không được, bệ hạ không muốn Bát vương gia khỏe lại. Việc này phải bí mật tiến hành, hơn nữa phải nhanh. Thời gian không còn nhiều. Được. Trước khi rời khỏi Long Quốc, ta nhất định phải đưa giải dược cho Bát gia. Nghe nói vị công chúa phụ hoàng muốn chúng ta gặp mặt là đệ nhất mỹ nhân Tề quốc. Không chỉ tài mạo song toàn, mẫu tộc còn nắm giữ binh quyền. Nếu cưới được nàng, sau lưng coi như là có thêm một Tề quốc làm chỗ dựa. Đúng vậy, lát nữa thấy chị Yên công chúa đưa tín vật trên tay cho ai, nghe nói đưa cho ai, phụ hoàng sẽ 3 ngày sau ban hôn với trưởng công chúa ở Quốc Kiến. Trưởng công chúa đến rồi. Tần Chỉ Yên. Vương gia. Nhiếp chính vương không chịu nhận ngọc như ý của bổn cung.
Không biết giải dược, có nhận hay không? Vương gia, dược của chị Yên và Ngọc Như Ý là một cặp. Vậy bổn vương không cần cũng được. Vương gia hãy suy nghĩ cho kỹ. Hiện giờ trên toàn thiên hạ này, người có thể cứu vương gia chỉ có một mình ta thôi. Quả không hổ là nam nhân bổn cung coi trọng. Như vậy mới thú vị. Không biết, công chúa, đi, cùng bổn cung đi tìm chút thú vui. Thế nào? Hoàng hậu có phải cũng nhiễm ôn dịch rồi không? Chúc mừng bệ hạ. Chúc mừng hoàng hậu nương nương. Nương nương, đây là có hỉ rồi. Thật sao? Ta có thai rồi. Người nói thật sao? Hoàng hậu 5 năm không mang thai, lần này chẳng lẽ lại mừng hụt sao? Bệ hạ yên tâm, lần này ta đảm bảo hoàng hậu nương nương mang thai, hoàng tử khỏe mạnh. Tốt quá, trời phù hộ Long Quốc ta. Đây đều là công lao của Cảnh Vương phi. Đúng vậy, Cảnh Vương phi chẳng những xua đuổi được ôn dịch mà còn cầu được Long tự thưởng trọng thưởng. Tạ bệ hạ. Nhưng mà hoàng hậu nương nương 2 ngày nay vẫn cần huyết giàn đăng và vọng nguyệt thảo. 2 vị thuốc này không biết quốc khố có còn lưu trữ không? Lý công công lập tức lấy thuốc. Bệ hạ, 2 vị thuốc này hiện tại toàn bộ Long Quốc rất khan hiếm, chỉ còn Khải Quốc là còn chút ít dự trữ. Thứ thuốc này thật sự là để điều dưỡng cho hoàng hậu nương nương sao? Đương nhiên rồi, nếu dược liệu này khan hiếm như vậy, vậy ta đổi 2 vị thuốc khác vậy. Bệ hạ, Mộc Nhã xin cáo lui trước. Đêm nay ra tay. Ngươi muốn đưa ta đi đâu? Cứu mẫu phi của ta. Người làm gì vậy? Mẫu phi, người đang làm gì vậy? Hạ giận là được rồi. Yên nhiên dù sao cũng đang mang cốt nhục của ta. Một đứa nhà đầu thông phong bị Diễu Phố thị trúng, cốt nhục mà nó mang cũng là nghiệt chủng. Ngỏm đi cho xong. Yên nhiên, mẫu phi, người nói gì vậy? Vương gia, may mà ngươi đến kịp lúc. Yên nhiên suýt nữa thì ngỏm rồi. Mộc Nhã, ngươi có biện pháp khôi phục dung mạo cho mẫu phi ta không? Đúng vậy, ngươi nhất định có cách khôi phục dung mạo cho ta. Tại sao ta phải giúp ngươi? Ngươi nói bậy, canh tuyệt tự đó rõ ràng là ngươi hại bổn cung uống xuống. Mẫu phi, ngươi đã làm gì với Mộc Nhã? Cô ta chỉ là một con nhỏ quê mùa, căn bản không xứng đáng mang hài tử của ngươi. Hạo Nhi, mẫu phi làm vậy đều là vì muốn tốt cho con. Ngươi, chuyện của ngươi ta sẽ không quản nữa. Hạo Nhi, Hạo Nhi, cầu xin con tìm cách cứu ta với. Ta đã nói rồi, người mà Hạ Yên Nhiên đã cứu, ta sẽ không cứu nữa. Sao lại thế này? Bệ hạ rời bỏ ta, ngay cả Hoàng Nhi của ta cũng bỏ ta mà đi. Vì sao? Bổn cung có thể giúp ngươi. Cầm miệng, ngoan ngoãn chút. Mộc Nhã, đây là khổ nhục kế của Hạ Yên Nhiên. Trình quý phi xấu hổ quá hóa tức giận, hay là Tông Đức Đế qua cầu rút ván? Mộc Nhã, 2 chọn 1. Cảnh Vương gia, ngươi muốn để ai sống? Thả hết bọn họ ra. Các ngươi có yêu cầu gì, bổn vương đều có thể đáp ứng các ngươi. Thả hết bọn họ ra. Ngươi không chọn, ta thay ngươi chọn vậy. Mộc Nhã, xin lỗi. Yên Nhiên dù sao cũng đang mang thai hài tử của bổn vương. Ngươi hãy tin ta, bổn vương nhất định sẽ cứu ngươi ra ngoài. Đi. Yên Nhiên. Vương gia, bụng của Yên Nhiên đau quá, cứu hài tử của chúng ta. Mộc Nhã. Vương gia. Mộc Nhã. Vương gia, thuộc hạ đến muộn.
Những thích khách này là do bệ hạ phái tới. Phụ hoàng muốn xử Mộc Nhã. Quả nhiên, phụ hoàng cũng giống như bổn vương, vong ân bội nghĩa. Không phải vậy, vương gia đối với vương phi đã rất tốt rồi, chỉ là bệ hạ. 2 ngày 1 đêm rồi, người đâu? Tìm thấy chưa? Dưới vực sâu chỉ có vạt áo của vương phi, thi thể có thể đã câm miệng. Tiếp tục tìm. Dạ. Đều tại Trinh phi đáng ghét kia. Lây bệnh lạ. Cho chấm. Mau đưa ta vào lãnh cung. Bây giờ chỉ có cảnh vương phi mới có thể cứu bệ hạ. Tiếc rằng đứa trẻ ấy. Ngươi còn đứng đó làm gì? Còn không mau đi tìm. Sống phải thấy người, ngỏm phải thấy xác. Truyền lời xuống. Chỉ cần tìm được cảnh vương phi, cái gì trẫm cũng đáp ứng với nàng ta. Cố gắng thêm nửa ngày, chúng ta sẽ có thể ra ngoài. Mộc Nhã, ta cởi y phục cho ngươi nhé. Bát gia. Sao lại ở chỗ bát gia? Bát gia, huynh tỉnh lại đi, huynh tỉnh lại đi. Không ổn rồi, bệnh tình của bát gia lại tái phát. Cái này không được, cái này cũng không được. Làm sao bây giờ? Toi rồi. Mộc Nhã. Ngốc nghếch. Đã nói đợi nàng 2 tháng. Vậy thì 1 ngày cũng không thể thiếu. Bát gia huynh tỉnh rồi. Bát gia huynh ngồi đi. Bát gia huynh làm sao vậy? Bổn vương không sao. Bổn vương chỉ nhìn không rõ, chứ không mù. Phải nhanh chóng tìm được Huyết Giản Đằng và Vọng Nguyệt Thảo. Cái này ngươi cầm lấy. Đây là cái gì? Quà tặng cho ngươi. Quốc yến xong rồi hãy mở. Đây là vật tặng ta hòa ly sao? Nhưng mà ta thật sự có thể hòa ly thành công sao? Người này được lòng dân chúng. Điều ngươi cầu chính là điều bá tánh mong muốn. Nhất định sẽ thành. Vậy ta nhận. Nhưng ngươi phải đáp ứng ta một chuyện. Bát gia, đừng lo lắng. Là Triển Bạch. Võ công ngươi cao cường như vậy, không thấy cũng biết là ai. Vương gia nhà chúng tôi trải qua ngàn dặm chinh chiến, khiến người ta nghe tiếng đã sợ mất mật. Chiến vương điện hạ. Ta không thấy gì cả. Vương gia nhà chúng tôi lần đầu tiên để tâm một tiểu cô nương như vậy, không chỉ 3 lần 7 lượt ra tay tương trợ ngươi, còn vì cô nương mà nhảy xuống vực. Cô nương nếu đi theo vương gia nhà chúng tôi, nhất định sẽ bảo vệ cô nương chu toàn. Cô nương, hãy cân nhắc vương gia nhà chúng tôi đi. Vọng Nguyệt Thảo. Vương gia, ta tìm được một trong những dược dẫn rồi. Vương gia. Mộc Nhã, tốt quá rồi. Ta biết ngay ngươi chưa ngỏm mà. Đây nhất định là ông trời cho ta cơ hội để chuộc lỗi. Kẻ đích thân đẩy ta xuống vực, lại còn mặt mũi giả vờ thâm tình ở đây. Là vì lúc đó ta chọn cứu nàng ta, cho nên ngươi hận ta sao?
chứ còn gì nữa. Chúng ta làm lại từ đầu được không? Lần này, nàng nói gì bổn vương cũng tin. Ngươi thật sự thích ta rồi sao? Lúc đó bổn vương nói không muốn hòa ly, là vì không muốn rời xa nàng. Khi nàng từ trên vách núi nhảy xuống, khoảnh khắc đó, bổn vương mới tỉnh ngộ. May thay sự tỉnh ngộ này đến không quá muộn. Lần này, ta tuyệt đối sẽ không để nàng thất vọng. Ta không bằng lòng, ta không bằng lòng. Mỗi lần tiếp xúc với ngươi đều khiến ta cảm thấy ghê tởm. Ghê tởm hay không, không phải do nàng quyết định. Đừng. Bát gia, hắn có làm nàng bị thương không? Bát gia muốn lấy mạng của ta sao? Vừa rồi nghe Mộc đại phu kêu cứu, còn tưởng là đạo tặc, nghĩ là kẻ hạ lưu vô sỉ nên mới định lấy mạng. Ai ngờ được lại là cháu của bổn vương. Chuyện này không liên quan đến Hoàng thúc. Vì sao Hoàng thúc lại đến đây? Hỗn xược. Phụ hoàng ngươi thân thể yếu, cần Mộc đại phu cứu mạng. Bổn vương tìm đến nơi này, lại thấy ngươi ở đây làm chuyện hạ lưu vô sỉ, làm lỡ thời cơ cứu mạng hoàng thượng. Mà đầu óc vẫn còn những ý nghĩ vớ vẩn này. Quay về lĩnh 100 roi, đứng ở cửa cung phụ hoàng ngươi, quỳ xuống cho ta. Được, cháu sẽ về lĩnh phạt, nhưng đây là lần cuối cùng. Mộc Nhã, nghịch tử, biết rõ trẫm đang chờ cảnh vương phi cứu mạng, vậy mà trong đầu ngươi chỉ nghĩ đến chuyện tình cảm nam nữ. Có phải ngươi đã sớm chờ trẫm quy tiên để giao Giang Sơn này cho ngươi không? Nhi thần không dám. Ta thấy ngươi dám đó. Đi ra ngoài quỳ. Nếu cảnh vương phi không ổn thì ngươi đừng đứng dậy nữa. Này, hoàng hậu cũng đang mang long thai, trẫm có nên cân nhắc hoàng tử này rốt cuộc có gượng dậy nổi hay không? Bệ hạ, bệnh của ngài không được chữa trị kịp thời, e rằng cần thêm một thời gian điều dưỡng. Khoảng bao lâu? Đại khái 7, 8, 9, 10 nửa tháng. Cầu hoàng đế đẩy ta xuống vực, còn muốn ta cứu ngươi. Lão nương ta sẽ cho ngươi lòi ruột thối bụng, sống không được ngỏm cũng không xong. Để tránh vất vả đường xa, ngươi cứ ở lại trong cung, đợi trẫm bình phục. Không xong rồi bệ hạ. Vương hậu nương nương, người đã băng hà rồi. Cái gì? Sao có thể? Ta vừa từ cung nương nương ra, vẫn còn khỏe mạnh. Kẻ hạ độc vương hậu nương nương ở đây. Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Cô ta không nói bậy. Nương nương uống thuốc an thai của ngươi rồi bị độc mà ngỏm, một xác hai mạng. Hoàng hậu của trẫm. Hoàng hậu, phụ hoàng nén bi thương. Nhi thần nhất định sẽ xử lý công bằng, theo luật pháp mà trừng trị tội của Mộc Nhã. Vương hậu nương nương đối đãi với ta không tệ. Tại sao ta phải hại bà ấy? Sao lại không thể? Nương nương bắt gặp ngươi và Lục hoàng tử Nam Tinh Quốc tình tứ, nên ngươi mới hại người diệt khẩu. Cái gì? Ta và Mộc Huyền Chu gian díu. Ta đã kể chuyện ngươi và Lục hoàng tử lén lút với nhau hôm đó cho điện hạ rồi. Quả nhiên ngươi vẫn không tin ta mà chỉ tin ta. Ta đã lục soát y quán của ngươi và tìm thấy thư tình qua lại giữa ngươi và Mộc Huyền Chu. Ngươi còn gì để biện bạch nữa? Thư tình, tội phi Mộc Nhã hòng che giấu việc gian díu với Lục hoàng tử Nam Tinh Quốc, hạ độc hoàng hậu, tội không thể dung thứ, phải xử trảm ngay lập tức. Phụ hoàng, bệnh của người vẫn chưa khỏi, giữ nàng ta lại còn chút ít tác dụng. Trẫm quan sát nhiều ngày, thuật y của nàng ta có điểm đặc biệt, nhưng hòm thuốc nàng ta mang theo bên mình, chỉ cần giữ lại hòm thuốc là được rồi. Có câu thỏ khôn ngỏm, chó săn bị nấu. Quả nhiên là hoàng tộc. Tiếc thay, ngoại trừ ta, không ai trong các ngươi dùng được hòm thuốc này đâu. Bệ hạ, hòm thuốc trống không rồi. Ngươi giấu thuốc ở đâu rồi?
Thả ta ra. Thuốc ta có thể để lại. Nếu không, mọi người cùng ngỏm chung. Phụ hoàng, chỉ bằng hãy giam nàng ta vào thiên lao trước. Đợi sau quốc yến, rồi hãy quyết định. Vậy thì để kẻ xấu xa này sống thêm vài ngày nữa vậy. Dù sao ta cũng là người sắp ngỏm. Cứ cho ta một tờ hưu thư để ta ra đi trong sạch. Nếu không, ta sẽ không chữa cho ai hết. Cùng đồng quy vu tận thôi. Thôi được, cứ cho kẻ xấu xa này một tờ hưu thư. Trẫm cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Nếu ngươi còn muốn ở bên người phụ nữ độc ác này, trẫm sẽ lập tức chọn người khác làm chữ quân. Một con nha đầu quê mùa còn dám chê bai vương gia, coi như tự làm tự chịu đi. Ngươi đi thong thả. Sau này mỗi dịp thanh minh 15, ta sẽ dẫn theo con của ta và vương gia đến thăm ngươi. Tỷ tỷ, ghê tởm. Dòng giống tạp chủng trong bụng ngươi là của ai, tự ngươi rõ trong lòng. Hai chúng ta, ai tới ai trước còn chưa biết đâu. Vương gia, chàng xem nàng ta kia, sắp ngỏm đến nơi rồi, còn muốn vu oan giá họa, bôi nhọ con của ta và vương gia là nghiệt chủng. Quốc yến ngày mai, ta nhất định sẽ tỏa sáng rực rỡ, tranh giành vinh quang cho vương gia. Tiếp theo, mẹ phải nhờ con rồi. Vị trí vương phi này nhất định là của ta. Yên Nhiên, mau chạy đi. Trung Vân, tên đáng ghét nào làm ngươi ra nông nỗi này? Bổn vương. Chàng làm gì thế này? Yên Nhiên mau chạy đi. Vương gia đã biết đứa bé trong bụng ngươi là của hai chúng ta. Vương gia, đừng nghe tên thối tha này nói bậy. Hắn góp ghẻ mà đòi ăn thịt Thiên Nga. Ta không đồng ý. Cho nên hắn nảy sinh lòng đố kỵ, nên mới vu oan giá họa cho ta. Đúng vậy, là như vậy. Nói láo. Các ngươi ở vương phủ tư thông với nhau là ta tận mắt chứng kiến. Lúc đó tiện tỷ này còn đưa cho ta một bọc trang sức làm tiền bịt miệng. Ta cũng đã giao nộp cho thẩm thị vệ rồi. Ngươi và đứa con hoang trong bụng ngươi cùng xuống địa ngục đi. Yên Nhiên, Yên Nhiên. Đến Thiên Lao. Dạ. Vương gia. Xin lỗi, ta đến muộn rồi. Bớt giả tạo đi. Ngươi làm ta thấy ghê tởm. Mộc Nhã, lần này hãy tin ta. Ta đã xử hạ Yên Nhiên rồi. Cả Trì Trung Vân, Triệu quản gia, tất cả những kẻ đã từng ức hiếp ngươi, ta đều đã xử hết rồi. Ngươi chỉ xử những kẻ phản bội ngươi thôi. Đừng đổ hết lỗi lên đầu ta. Tin ta đi. Sau quốc yến ngày mai, ta sẽ cho ngươi lên ngôi vị hoàng hậu, đứng dưới một người mà trên vạn người. Lão hoàng đế đó ít nhất còn sống được 3 năm rưỡi nữa. Ngươi định hại vua sao? Hắn căn bản không xứng làm phụ hoàng của ta. Phế truất mẫu thân ta đã đành, còn không thèm để ý tới mẫu thân ta, khiến mẫu thân ta đêm qua ngỏm trong lãnh cung. Hôm nay còn ép ta phải hòa ly với ngươi. Tên hỗn đản này sớm muộn gì cũng phải ngỏm. Còn Bát Gia, sau ngày mai
trên đời sẽ không còn người này nữa. Không được. Bởi vì ngươi đã biết hắn mới là người hứa hẹn cả đời với ngươi, đúng không? Ngươi quay lại đây, súc sinh nhà ngươi. Bát gia, người vì Long Quốc chinh chiến 20 năm, chiến công hiển hách. Cho dù ngươi có lên ngôi hoàng đế thì ngươi cũng chỉ là một hoàng đế đoản mạnh mà thôi. Không ngờ bây giờ ngươi lại hiểu Bát Vương gia đến vậy. Sao vậy? Yêu thương tha thiết. Tần Chỉ Yên, ngươi tới đây làm gì? Đương nhiên là tới xem trò cười của ngươi. Ngươi muốn làm gì? Làm gì? 2 năm trước ta sai người bỏ thuốc làm nhục ngươi, không thành công. Bây giờ đương nhiên là phải làm lại chứ. Hai năm trước, yến tiệc Tam Quốc, ngươi dám dụ dỗ nam nhân của ta. Ngươi có biết ta đợi Lăng Vân Uyên bao lâu rồi không? Nửa đời ngươi, tuổi thanh xuân đẹp nhất, ta đặt hết tình cảm vào hắn. Hắn chỉ có thể là của ta. Đây là do ngươi đơn phương thôi. Cả đời hắn cũng sẽ không thuộc về ngươi. Ta đã thỏa thuận với Cảnh Vương gia, quốc yến Long Quốc ngày mai ta giúp hắn đoạt vị. Hắn giúp ta có được Lăng Vân Uyên. Còn ngươi chỉ có thể trơ mắt nhìn ta thuộc về hắn. Đúng dịp 3 năm một lần, quốc yến Thái Bình, Khải Quốc công chúa đường xa mà đến để gắn kết tình cảm hai nước. Thật đáng mừng. Bệ hạ, lần này bổn công chúa còn mang đến màn biểu diễn, chi bằng để họ biểu diễn một khúc Thái Bình Thánh Vũ để góp vui. Bệ hạ thấy sao? Bắt đầu đi. Hay quá. Nhảy đẹp đó. Không hay rồi. Bệ hạ bệnh nặng rồi. Bệ hạ, phụ hoàng. Bệ hạ, phụ hoàng. Phụ hoàng. Băng Hà. Bệ hạ có chỉ truyền ngôi cho Cảnh Vương điện hạ, tham kiến Tân Hoàng bệ hạ. Bệ hạ vạn tuế vạn tuế, vạn vạn tuế. Nam Tinh Quốc thất công chúa Mộc Nhã giá đáo. Mộc Nhã, ngươi là thất công chúa của Nam Tinh Quốc. Ngươi, sao ngươi che giấu thân phận đến giờ? Là ngươi có mắt như mù. Ngươi, một kẻ sắp ngỏm, có tư cách gì mà nói? Vừa rồi chúng ta đã tìm được 2 vị dược liệu còn lại, đã bào chế ra giải dược. Ngươi nhất định sẽ ngỏm trước Bát Vương gia. Có giải dược thì sao? Phụ hoàng đã truyền ngôi cho ta. Bát Vương gia gặp trẫm, vì sao không quỳ? Quả nhiên là cha nào con ấy đều thích mưu quyền soán vị. Đọc. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, Long Quốc hoàng vị truyền ngôi cho Lục hoàng tử Lăng Vân Uyên. Bạt loạn phản chính, bạt loạn phản chính. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế vạn vạn tuế. Ngươi chán sống rồi. Cảnh Vương gia Lăng Thiên Hạo cấu kết với công chúa Tần Chỉ Yên của Khải Quốc, mưu hại Long Quốc bệ hạ, tội đáng phải xử. Người đâu? Đưa nàng ta vào tù lao cho ta. Nếu có ai không phục, tàn phá Khải Quốc. Lại là hôn thư. Lấy Giang Sơn làm sính lễ, hứa với nàng một đời. Chậm nhất định nói được làm được, vĩnh viễn không hối hận.